Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá. Tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Kết thúc vòng khiêu chiến, vượt qua những thử thách không tưởng, 14 tuyển thủ xuất sắc nhất trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 đã chính thức lộ diện. Bước vào vòng tuyên chiến sẽ là những màn giao đấu với tốc độ nghẹt thở. Những lời tuyên chiến không thể chối từ. Ngày hôm nay nếu em thất bại thì em chỉ thua người giỏi nhất, còn nếu em thắng thì em sẽ trở thành người giỏi nhất. Trận đấu này cũng đơn giản hơn là một trận đấu fan gặp thần tượng của mình, thì em chỉ cần chơi hết sức là được. Giờ em hoàn thành thử thách này đi, làm tốt hơn anh đi rồi mình nói gì nói. Đối thủ sẽ e dè hay càng quyết liệt. Em là người đầu tiên xác lập được số điểm 150 là số điểm tuyệt đối. Dù đối thủ có mạnh như thế nào hay đến đâu thì em nghĩ là em vẫn luôn phải đề cao sự cẩn trọng. Lúc nãy anh đã cầm cúp từ trên kia bước xuống, thì tí nữa em sẽ cầm cúp từ dưới đây bước lên. Em sẽ tiễn anh về nhà nếu có thể. Trời đất ơi, thấy ghét không? Thấy ghét không? Gương mặt nào sẽ là chiến binh mạnh nhất để bước vào đêm chung kết siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2? Ngoài ra, còn có cơ hội nhận được những giải thưởng đến từ hai nhà tài trợ chính. Nhà tài trợ chính miền ba miền trao tặng các giải thưởng với tổng giá trị 500 triệu đồng hiện kim cùng bộ sản phẩm ba miền tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Giải thưởng đặc biệt 100 triệu đồng đến từ nhà tài trợ chính Sting, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Kết quả của hai bạn đã thể hiện sự trân trọng đối với tất cả khán giả siêu trí tuệ trên khắp Việt Nam. Chơi không về nhất thì chơi cũng phải chất. Hôm nay em chơi cực chất. Đó là lý do vì sao mà chương trình luôn có mặt trong Top Trending. Ngay bây giờ, vòng tuyên chiến bắt đầu. Chúng ta xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang đến với siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam do V-Channel thực hiện. Chương trình được phát sóng định kỳ vào 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V-Channel và được phát song song trên siêu ứng dụng Vion. Vion không thể rời mắt. Chúng tôi xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính của chương trình: Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Và thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với vòng 2 của siêu trí tuệ Việt Nam, vòng thi đối đầu. Và ngay bây giờ xin mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ lại những nhân vật quen thuộc của chương trình. Xin được giới thiệu giám khảo khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Thưa quý vị, giám khảo cố định đầu tiên, ca sĩ Tóc Tiên. Và giám khảo cố định thứ hai, thưa quý vị, nhà báo, người dẫn chương trình Lại Văn Sâm. Thưa quý vị, và giám khảo khách mời Dương Anh Vũ. Và họ là giám khảo của siêu trí tuệ Việt Nam vòng đối đầu. Xin mời. Thưa quý vị, hôm nay là vòng đối đầu, cho nên quý vị thấy là một mình Tóc Tiên mặc áo trắng đối đầu với ba người còn lại. Có anh nữa còn gì. Anh là tại vì anh thấy sợ em cô đơn và lẻ loi, cho nên anh phải mặc áo trắng để đối đầu với em. Thưa quý vị, ở vòng 1, 19 tuyển thủ, chúng ta đã lựa chọn 14 tuyển thủ xuất sắc để bước vào vòng 2. Và ở vòng 2, vòng đối đầu này, thì 14 tuyển thủ của chúng ta sẽ nhận được những khiêu chiến đến từ hai phương thức. Đầu tiên sẽ là những tuyển thủ mới cùng hạng mục đến đây để khiêu chiến. Và nếu như người đó thành công, người đó sẽ thế vào vị trí của tuyển thủ đó. Còn tuyển thủ cũ vượt qua được thử thách đó sẽ tiếp tục giữ được vị trí của mình và tiến vào vòng thi thứ 3.
Phương thức thứ hai là những tuyển thủ trong cùng bảng họ nhận thấy rằng là năng lực của mình giống với lại nội dung thi đấu của những tuyển thủ còn lại và họ sẽ tự khiêu chiến với nhau. Dĩ nhiên, ai chiến thắng cũng sẽ tiến vào vòng trong và người thua cuộc sẽ chia tay với chương trình. Và dĩ nhiên là sẽ có những tuyển thủ không có cùng cái bộ môn thi đấu, họ sẽ được đặt cách để bước vào vòng 3. Và 6 tuyển thủ cuối cùng sẽ chạm trán với lại 6 tuyển thủ cao nhất của siêu trí tuệ mùa 1. Và nếu như không có gì xảy ra như chúng tôi đã nói, tất cả các đường bay thuận lợi thì ban tổ chức sẽ rất là muốn tạo ra một trận chiến cuối cùng giữa siêu trí tuệ Việt Nam và siêu trí tuệ quốc tế. Đối với vòng 2, vòng đối đầu này thì không biết là anh Thành Nam có hy vọng và có một cái nguyện vọng gì không ạ? Thực sự là càng đi đến những cái vòng sau của siêu trí tuệ ấy, không biết nói là cảm xúc như thế nào nhỉ? Một cái beat thật real đưa ta về với bản chất. Siêu trí tuệ Việt Nam chỉ xuất hiện những điều phi thường nhất. Dạo này anh Nam hết tạo câu trending thì bây giờ anh lại bắt đầu có vẻ rất là muốn rap thì phải. Yeah. Anh Sâm thì sao ạ? Anh nghĩ sao về những tuyển thủ ở vòng 2 này? Anh thích xem những cái trận là cùng bảng thi đấu với nhau hay là những cái người mới đến để khiêu chiến ạ? Tôi thấy là cái mùa này mỗi một lần mà xem cái phần các bạn ấy trình diễn cái khả năng các bạn ấy là mình thán phục, mình kinh ngạc. Còn bây giờ ở cái vòng đối đầu này ấy, thì nó không khác gì một cái trận đấu của bất kỳ một cái môn thi nào. Chúng ta sẽ phải căng thẳng để theo dõi, để cổ vũ cho cả hai bên có thể là phát huy hết được cái năng lực trí tuệ của mình để có thể chiến thắng trong phần thi này. Và riêng cái trò thi đấu này thì với tôi không có fan của một bên nào cả, mà với tôi tất cả các bạn đấy tôi đều muốn họ đều là những người chiến thắng. Nhưng lúc nghiệt ngã ở chỗ là game thì bao giờ cũng phải có người thắng người thua. Thì chúng ta không nói là người thua đi, đúng không? Chúng ta nói là có người thắng và có người chưa thắng, thế thôi. Dạ vâng ạ. Thế còn Tiên thì sao? Em thì có lẽ là cái vòng battle với nhau như vậy là cái vòng mà em mong chờ nhất. Và em nghĩ là chắc là em thích xem gọi là các bạn trong đội đấu với nhau. Bởi vì một phần là mình đã biết khả năng của các bạn ấy như thế nào rồi. Mình sẽ thấy được là ai là người có bản lĩnh hơn, ai là người mới thực sự đủ vững vàng để tiến vào sâu hơn nữa, trở thành thành viên của biệt đội siêu trí tuệ. Dạ. Thường các bạn coi phim á, nhiều khi mình thấy Thanos đến là đóng vai phản diện, khi mình thấy này phản diện chắc chắn là sẽ đấu rồi. Nhưng mà quan trọng là trong phim á, nhiều khi mình thấy là Iron Man cũng đứng ra chống Thanos, Captain America cũng đứng dậy chống Thanos. Nhưng mà người ta sẽ rất quan tâm là nếu Iron Man và Captain America đấu với nhau thì ai sẽ chiến thắng, đúng không ạ? Chúng ta đều hoài nghi là những người chúng ta đã hiểu rõ năng lực của họ, khi họ giao chiến chuyện gì sẽ xảy ra. Và điều đó hoàn toàn có thể xảy ra ở vòng 2 của siêu trí tuệ Việt Nam vòng đối đầu này, thưa quý vị. Và tất cả sẽ được gặp sau vài phút giải lao. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay, đừng chuyển kênh nhé. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Người ta thường nói đầu xuôi thì đuôi lọt. Vì vậy cho nên chúng tôi sẽ khai trương ngày hôm nay với một cặp đôi mà tôi tin chắc rằng khi họ gặp nhau, nhiều chấn động sẽ xảy ra. Thí sinh đầu tiên, anh ta là một siêu hot boy của chương trình, đã được mọi người chào đón rất nhiều. Thậm chí có nhiều người mời người ta quay MV sau khi người ta phát sóng. Chúng tôi muốn nói đến Văn Khanh của Mã Đi Tuần. Và Văn Khanh sẽ gặp ai? Cũng gặp một đối thủ mà người này cũng sử dụng chiêu thức là không nhìn để vượt qua thử thách của mình. Một nhân vật đã chinh phục tất cả chúng ta với phần thi điền Sudoku khối lập phương. Và thưa quý vị, đó là Nhật Thịnh. Xuất hiện ở tập đầu tiên, tuyển thủ Văn Khanh đã chứng minh được khối óc siêu việt của mình khi chinh phục thành công thử thách Mã Đi Tuần. Một thử thách đòi hỏi khả năng tính toán, ghi nhớ lẫn suy luận logic các bước di chuyển của quân mã để tạo ra 64 nước đi, không trùng lập mà không cần nhìn vào bàn cờ. Cùng đạt đến giới hạn chinh phục thử thách khi không cần nhìn đề bài,
đó chính là tuyển thủ Nhật Thịnh. Chàng sinh viên đã xuất sắc phá giải thành công các ô số Sudoku lập phương ở vòng 1, cũng là một đối thủ khiến Văn Khanh phải dè chừng. Hôm nay, hai tuyển thủ sẽ cùng nhau giao đấu để so tài cao thấp. Ai sẽ là người tiếp tục bước lên đỉnh vinh quang và ai sẽ là người phải ra về? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Một tràng pháo tay nồng nhiệt chào đón Nhật Thịnh và Văn Khanh. Chào anh. Chào anh. Chắc là quý vị và các bạn đang thắc mắc là những con người này tự nhiên biên số với lại cờ vua thì liên quan gì đến nhau. Bây giờ chúng ta sẽ tìm kiếm giao điểm của hai con người này để biết là họ sẽ thi đấu cái gì với nhau. Có vẻ là sau tập phát sóng vừa rồi thì em có vẻ gọn gàng hơn, đẹp trai hơn. Em cảm ơn anh ạ. Điều gì đã khiến cho em có một sự thay đổi ngoạn mục về hình hài như vậy? Tại vì sau vòng 1 thì em biết là mình sẽ lên sóng một lần nữa, cho nên em phải cố gắng để lần sau phải đẹp hơn lần trước. Thông minh. Siêu trí tuệ có khác á. Biết mình cần phải làm gì trong cái lần đó, ngoài cái việc mình biết mình nên đẹp trai hơn thì em còn nhận ra được cái gì nữa không? Sau khi em nhận ra em đấu với một hot boy là em càng phải đẹp hơn nữa, càng phải đẹp hơn nữa. Ôi trời ơi, ôi trời ơi. Hợp lý. Còn sau cái vòng thi vừa rồi thì có vẻ mắt em vẫn không mở to hơn được hả? Bản năng di chuyển. Bản năng à? Mới có vẻ gầy hơn nữa. Là do suy nghĩ để mình biết bữa nay mình gặp đối thủ nặng ký mình suy nghĩ hay là sao? Do là em thấy bạn Thịnh hơi béo. Cho nên là bạn lấn át tinh thần em. Cái đoạn này tôi chưa có hình dung ra được cái mối liên hệ của nó. Nhìn đối thủ béo có thể khiến mình gầy hơn hả? Đối thủ nặng ký đấy. Nhưng mà hôm nay có vẻ trang phục có cái gì đó showbiz hơn nha. Trước khi vào mồi hổ thường thu mình lại. Không biết hôm nay nó có đúng với em không? Dạ, trang phục này thì kiểu phong cách là sơn tinh và thủy tinh đi biển. Khoan, ai là sơn tinh hay là thủy tinh? Em là sơn tinh ạ. Ủa, cái áo này có núi mà chứ đâu có biển đâu. Bên này thì có hộp cọp ở trong rừng. Bên này là cũng là giống núi hơn là màu giống xanh biển. mát mẻ của biển cả. Ồ, vậy hả? Không biển nào vậy nha. Anh đang thắc mắc là một bên thì cờ vua, một bên thì Sudoku. Chúng ta thi cái gì với nhau nhỉ? Giao điểm của Sudoku biến mắt và cờ vua biến mắt cũng là khả năng cùng biến mắt. Xuất sắc. Mà hôm nay là thi bịt mắt nữa không ta? Dạ, có mắt như mù anh. Hay vậy ta? Em đánh giá như thế nào về đối thủ của mình? Anh Khanh là ngoài có một siêu diện mạo thì cũng là một người lớn hơn em và có rất nhiều kinh nghiệm cũng như là khả năng về trí tuệ. Cho nên hôm nay em rất là vinh dự khi được đối đầu với anh Văn Khanh ạ. Khi mà biết được rằng là hai bạn này sẽ thi đấu với nhau thì Tiên ngoài cái chuyện bất ngờ và nghi ngờ một tí xíu ra thì cảm thấy đây là một phần thi cực kỳ gay cấn và khó lường trước được. Em đánh giá thế nào về đối thủ của mình? Em cảm thấy rất vui vì có một đối thủ mạnh để phát huy hết tối đa năng lực của mình. Đúng. Em muốn nói một câu là chúc Thịnh may mắn. Em cũng chúc anh may mắn. Hai bạn này ghép chung vào một thì tôi lại phải nói rằng là đây là một cặp đấu ngang tài ngang sức và tôi không biết là ai sẽ là người chiến thắng. Chúc Thịnh may mắn. Câu này có thể được hiểu theo như một lời chúc cơ bản bình thường hay là như một lời thách thức là chúc mày may mắn nha. Anh sẽ hiểu theo ý nào là đúng đây? Anh hiểu theo nghĩa của anh đi ạ. Nó thiên về số 2 nhiều hơn. Thì về anh à, chúc cậu may mắn nhá. Nhưng không sao, thưa quý vị, dù nó là gì đi chăng nữa, tất cả điều đó đều mang năng lượng tích cực để kích thích nhau làm tốt nhất phần việc của mình mà thôi. Và ngay bây giờ, xin mời hai bạn sẽ gửi lại hai chiếc cúp của mình cho giám khảo khoa học Trần Thành Nam và Dương Anh Vũ giữ tạm và bước vào ghế khiêu chiến. Xin mời.
Và ngày hôm nay Sudoku khối lập phương sẽ giao đấu như thế nào với Mã Đi Tuần? Mời quý vị cùng theo dõi. Thử thách hành trình vô định. Bất kỳ tấm bản đồ nào chỉ cần dùng 4 loại màu sắc là có thể khiến các quốc gia có chung đường biên giới phân định rạch ròi. Đây là định lý 4 màu do Francis Truder, sinh viên Đại học London đề xuất năm 1852, đồng thời cũng là một trong 3 vấn đề nan giải của giới toán học cận đại. Định lý này không thể chứng minh bằng toán sơ cấp mà phải dùng các siêu máy tính chạy trong hàng ngàn giờ để chứng minh. Định lý này sẽ được siêu trí tuệ Việt Nam sử dụng làm công nghệ để hai tuyển thủ so tài cao thấp. Trên ứng dụng, thiết lập ngẫu nhiên 200 ô, ban giám khảo chọn một màu làm màu mục tiêu. Đồng thời, trong 3 màu còn lại, chọn một màu sắc cho một ô bất kỳ trong đó. Hai tuyển thủ cần dựa vào định lý 4 màu để tô các ô còn lại, sao cho số ô chứa màu mục tiêu là ít nhất. Hôm nay, hai đối thủ đều là những nhân vật có năng lực không gian và tư duy logic đặc biệt, nên ở hạng mục này, sau mỗi bước đi, ngay lập tức các ô màu sẽ được ấn xuống. Tuyển thủ hoàn toàn không biết được quá trình điền các ô màu của chính mình. Trong thời gian thực hiện thử thách, tuyển thủ được sử dụng 2 quyền trợ giúp bao gồm quyền kiểm tra đáp án với mức phạt đóng băng bài thi trong thời gian 30 giây không giới hạn số lần, và quyền kiểm tra các nước đi trong vòng 10 giây, tối đa 5 lần. Sau khi hoàn thành, tuyển thủ nào có số ô chứa màu mục tiêu ít hơn sẽ chiến thắng. Nếu số lượng bằng nhau, tuyển thủ nào dùng thời gian ngắn hơn sẽ là người thắng cuộc. Thưa quý vị, dựa vào đôi tay đang dựa vào cằm của mình, tôi tin chắc Tóc Tiên vẫn chưa hiểu là hội thi cái gì. Tại vì em bị đang nổi da gà luôn đây nè. À vậy hả? Điều này đã được quốc tế thi, nhưng tuyển thủ nước ngoài là người ta điền vào ô màu nào, màu đó vẫn giữ yên ở đó. Bây giờ mình biết là mình đã điền màu nào. Riêng lần này thi tại Việt Nam, họ điền màu vào ô đó, sau đó vài giây nó sẽ biến mất. Và quý vị sẽ không nhớ là mình đã điền màu nào vào ô nào. Hợp lý không ạ? Vỗ tay. Quá hay. Cái độ khó này nó cũng gây cho Tiên có một cái sự phấn khích cực độ. Mình rất là nôn nóng không biết là xem hai bạn này thi đấu sẽ như thế nào và mỗi bạn có chiến lược gì. Tại vì có thể là cái cách thức, phương thức học về nghiên cứu về những cái lĩnh vực siêu trí tuệ này như nhau, nhưng mà cái cách thức vận dụng của mỗi thí sinh sẽ là khác nhau. Và ai bản lĩnh hơn, ai bình tĩnh hơn thì sẽ chiến thắng. Em trai, em nghĩ là cái này với lại cái Mã Đi Tuần thì cái nào khó hơn em nhỉ? Em nghĩ là phần thi này khó hơn Mã Đi Tuần. Khó hơn ở chỗ nào? Quá nhiều ô màu và quá nhiều ô phải ghi nhớ. Trong khi đó vừa phải tư duy vừa phải ghi nhớ, nên là độ đa nhiệm rất là cao. Và quan trọng là em có giỏi màu không? Em vẽ thì rất kém, nên là em cảm nhận màu cũng không được tốt cho lắm. Như tại sao em dám nhận lời thách đấu này? Bởi vì Thịnh là một đối thủ rất mạnh mà em thích khiêu chiến với những người mạnh. Yes. Mình cũng có được nghe là Thịnh ghi nhớ màu cũng khá tốt, nhưng mình chưa từng được chứng kiến, nên đây cũng là một cơ hội để mình xem đối thủ của mình mạnh đến đâu. Còn Thịnh thì sao? Em nghĩ cái này với là cái Sudoku của em thì cái nào nó khó hơn? Dạ, đây vẫn là một đề thi rất là khó. Tại vì đây có rất nhiều ô, nhưng mà đó là những cái đa giác, có số cạnh nó không cố định và nó nằm lộn xộn hết. Bắt buộc cái quá trình ghi nhớ của tụi em nó gặp rất là nhiều trở ngại. Dạ, có nghĩa là đôi khi nó là hình bình hành, đôi khi nó là hình ngũ giác đúng không? Cho nên là đây cũng là một thử thách rất lớn với em. Không có nghĩa em chơi Sudoku có màu là em có lợi thế hơn anh Khanh. Đây là một trận chiến cân sức dành cho em và anh. Hay quá. Mình và anh Khanh có khá là nhiều năng lực tương đồng. Thử thách lần này cũng phản ánh về mức độ sử dụng những năng lực đó. Cho nên là mình nghĩ là mình và anh Khanh cũng không ai có lợi thế hơn. Cho anh hỏi là cái môn này là trước giờ là nó có cái quy luật nào không anh Vũ? Thực ra thì người ta dựa vào định lý 4 màu để người ta phát triển ra định lý 5 màu, định lý 7 màu, định lý 8 màu. Nhưng tại sao chương trình lại chọn định lý 4 màu? Bởi vì tỷ lệ màu càng ít thì tỷ lệ lặp đi lặp lại của cái màu đó nó sẽ càng cao. Cái xác suất hai màu giống nhau nó dính với nhau nó càng lớn. Và siêu trí tuệ chỉ chơi những đề khó thôi. Hay quá.
Tôi thì nghĩ rằng là đây là một cái thử thách cực kỳ khó, tại vì nó sẽ khảo cứu cái năng lực đa nhiệm của các ứng viên của chúng ta. Ngoài cái việc là các bạn phải có cái trí nhớ ngắn hạn và cực kỳ chính xác, bạn còn phải giải cái bài toán về logic. Đấy chính là một cái bài toán là về tối ưu toàn cục, và cũng có nhiều phương án tối ưu khác nhau chứ không phải chỉ có một cái phương án. Đây là một cái thử thách mà trên thế giới cũng chưa xuất hiện cái việc là không nhìn, nhưng mà cũng sẽ là cuộc chiến của áp lực tâm lý nữa, và cuộc chiến của chiến lược bên cạnh trí thông minh. Ai chiến lược thông thái, người ấy sẽ gặt hái thành công. Thưa anh Sâm, anh nghĩ sao về bài thi này? Tôi cứ tự hỏi là tại sao mình đi sau rất nhiều nước ở một cái chương trình siêu trí tuệ như thế này. Tại sao mình không đi theo đúng cái quy luật của người ta, mà mình tự nhiên lại bắt các siêu trí tuệ của mình đối phó với những cái thử thách nó khó quá thế này mà. Và khán giả chắc là cũng quan tâm đến điều đấy. Thưa anh Sâm, là một trong những điều mà em nhìn thấy ở các chiến binh siêu trí tuệ Việt Nam này, nhiệt huyết thanh xuân. Tại vì các bạn là sức trẻ, các bạn ấy có cái niềm tự hào đối với cả dân tộc. Và những cái thử thách này đôi lúc là cái tổ cố vấn cũng đưa ra những cái thử thách đã có độ khó rồi, nhưng mà các bạn ấy còn muốn chinh phục lên những cái đỉnh cao mới. Các bạn ấy tự tin là làm được. Bản thân các bạn muốn vượt qua cái khó hơn hả? Vâng. Muốn chinh phục những cái thử thách. Đúng không Khánh? Đúng không chị? Đúng rồi. Tôi phải kiểm chứng bằng chính các bạn chứ tôi không tin mấy ông này. Thưa quý vị, chỉ có một câu nói để lý giải mọi thắc mắc của anh Sâm thôi: kỷ lục được sinh ra để phá vỡ. Với cái đề thi mà siêu trí tuệ đặt ra cho các bạn mà có hà khắc hơn đề thi của quốc tế, chuyện đó cũng bình thường nếu các bạn vượt qua. Và hãy cùng xem ngày hôm nay điều kỳ diệu nào có thể xảy ra. Em tin vào điều kỳ diệu sẽ xảy ra không Tóc Tiên? Em thấy rằng là không có cái điều gì hấp dẫn đối với một người phụ nữ hơn khi mà thấy hai bộ não siêu việt đấu với nhau từ hai người đàn ông. Đó là cái điều hấp dẫn nhất của cái phần thi này. Nếu như hai bạn hoàn thành được cái thử thách này, đã chứng minh được một điều là bộ não của con người vẫn siêu việt hơn máy tính. Vì rõ ràng hồi nãy mình phân tích là máy tính vẫn chưa làm được những cái giải bài toán này, đúng không? Đây là hai thí sinh cực kỳ nổi trội với số điểm rất là cao ở vòng đầu tiên của siêu trí tuệ rồi. Cho nên là nếu mà thi đấu với nhau, nếu mà chạm trán với nhau mà phải loại một trong hai bạn thì điều đó là một cái tổn thất, một cái rất là tiếc cho đội hình cuối cùng của siêu trí tuệ Việt Nam. Và hãy chứng minh điều đó ngay bây giờ. Tổ khoa học sẽ bịt mắt các bạn lại và xin mời tổ đạo cụ set up. Và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng. Xin mời nhà báo Lệ Văn Sâm giúp chúng tôi chọn ra màu chủ đạo cho hai bạn. Và trong 3 màu còn lại, mời anh chọn bất kỳ một màu nào, đặt vào bất kỳ một ô nào. Chúng ta cùng xem đề. Oh my god. Ủa bao nhiêu ô tất cả? Từ 1 tới 20 anh chọn đề nào ạ? Tôi chọn đề số 6 ạ. Số 6 có liên quan gì đến cuộc đời anh không anh Sâm? Số 6 nó là vừa là tháng sinh của tôi, nó vừa là ngày sinh của vợ tôi. Đơn giản thế thôi. Tôi cũng là một người hơi duy tâm một chút. Tôi cứ nghĩ là thôi thì ở hiền gặp lành, cho nên là mình là cái người là hiền lành nên cố gắng lấy cái dữ liệu nào đấy để có thể gắn với mình, để mang lại chút may mắn gì đấy cho các bạn ấy không? Trong 4 màu đỏ, xanh lá, xanh dương và vàng, anh chọn màu nào là màu mục tiêu? Tôi chọn màu xanh dương. Màu xanh dương có liên hệ gì đến cuộc sống của anh không? Tôi thích cái màu xanh dương đơn giản là vì nó êm dịu. Thưa quý vị, như vậy là màu xanh dương sẽ là màu mục tiêu. Và trong 3 cái màu còn lại, anh lựa đại một màu để lên vị trí nào bất kỳ đi anh Sâm. Anh lựa màu đỏ. Tôi lựa màu đỏ bởi vì mệnh tôi là mệnh hỏa. Dạ. Mệnh hỏa anh để đâu ạ? Anh để vào trung tâm quận nhất. Dạ. Thưa quý vị, nhà báo Lê Văn Sâm đã chọn màu đỏ phải nằm ở vị trí đó. Và màu xanh là cái màu chúng ta phải ít lặp lại nhất. Và bây giờ mời hai đối thủ vào vị trí. Trận đấu bắt đầu. Sao nó nhảy đấy? Nó nháy là sai.
cái là đằng hai sai. cái dính nhau á. Ngoài năng lực không gian, để hoàn thành phần thử thách này thì các thí sinh cần phải có năng lực trí nhớ ngắn rất cao thì mới có thể hoàn thành được. Ban đầu mình rất là đắn đo về ô mục tiêu, mất khá nhiều thời gian tư duy các phương hướng khác nhau. Việc cắt ô màu được ẩn sau mỗi nước đi biến thử thách này như mò kim đáy bể. Văn Khanh và Nhật Thịnh, hai tuyển thủ có thật sự làm khó mình khi cùng nhau bước vào trận đấu. Khi nhìn tổng quát đề số 6, mình thấy những đa giác được chia ra rất chi chít phức tạp. Thậm chí có những đa giác có cạnh chung nhưng cạnh chung gần như là rất bé. Mình phải thực sự tỉnh táo và cẩn thận khi sử dụng các nước đi của mình. Một cái đề bài này nó có rất là nhiều cái đáp án khác nhau. Chỉ cần sai một ly là đi một dặm luôn. Cho nên là các bạn ấy sẽ có một cái chiến lược riêng như thế nào đó mà đi đến cái kết quả chính xác nhất trong thời gian ngắn nhất. Mình đi từng hướng một để xem hướng nào có ít ô mục tiêu nhất. Mình sẽ dùng phép thử để thử nghiệm. Mình bám vào ô bắt đầu bởi vì mình muốn có một lộ trình chắc chắn nhất từ dữ kiện ban đầu và bám sát theo đó để từng bước đi của mình sẽ có sự chắc chắn và mình có thể đảm bảo là đó là đúng. Em không biết là Thịnh nó đang sử dụng cái chiến lược nào, nhưng mà trừ khi Thịnh nó cố tình để cho hai cái màu đỏ trùng với nhau vậy, để khi mà nó xem lại bản thì nó biết cái thằng nào đang trùng là nó sẽ thế thanh dương vô. Các mảnh đa giác xếp lộn xộn, không có một trật tự gì cả, nên quá trình ghi nhớ của mình xảy ra rất khó khăn. Cái này khó đấy. Khó nhỉ. Dù sao các bạn sẽ còn có một số cơ hội khác nữa. Ví dụ như là các bạn nên làm để các bạn check xem là đáp án nó có đúng hay là không đúng. Bị phạt 30 giây đúng. Nãy giờ vẫn chưa có bạn nào bỏ hình thanh dương vô ha. Nhưng mà trên thực tế phạt 30 giây ấy, nếu mà không nhớ chính xác được tất cả các cái màu của mình thì lúc đó mình cũng không có tư duy được. Đúng rồi. Các bạn điền màu thì tỷ lệ lặp màu nó sẽ rất là lớn, khoảng 80 cho đến 100 lần. Thì chính cái sự lặp màu này nó sẽ tạo điểm mù. Chỉ cần các bạn bị lệch một màu hoặc dính một khung màu thật là nhỏ ở một điểm nào đó thì ngay lập tức cả hệ thống màu sẽ sai hết. Chết rồi, mà không biết là bị thế cho nên là ở đây nó là một là bài toán logic sắp xếp, nhưng mà phải dựa trên ghi nhớ và lại phải là bài toán tối ưu nữa. Ở cái chỗ đó bắt buộc phải có một hình thanh dương. Cái độ khó ở đây là những cái điểm màu đã điền vào đi sang nước khác nó biến mất, gây những cái khó khăn không nhỏ cho các cái tuyển thủ của chúng ta. Mỗi người phải tự dùng cái chiến lược của mình để mã hóa cái màu sắc mà bị biến mất đấy trở thành con số hoặc là trở thành những cái hình ảnh, và như vậy là cũng sẽ là gây nhiễu hơn. Nếu mà số lượng cái màu mà càng điền nhiều ấy, càng phải nhớ nhiều. Vì lộ trình của mình đã vạch ra sẵn ngay từ ban đầu rồi, đến lúc đó không thể sửa được những ô màu xung quanh, nên chắc chắn ô trống ở giữa mình sẽ phải điền ô mục tiêu. Rất là tiếc. Nó sửa được rồi. Nó biết nó sai ở đâu, nó là kinh.
khoảng tầm phút thứ 9. Do mình khá là căng thẳng nên mình đã quên một cái ô màu ở gần đó, nên mình phải sử dụng quyền check để xem xét xem đó là ô màu nào. Chẳng may mà sai một cái ô nào đấy thôi thì nó sẽ vừa mất thời gian và nó có thể nó gây một cái thất bại. Điền các ô màu tới đâu thì mình muốn chắc chắn là các ô màu mình nhớ nó sẽ không bị trùng nhau, cho nên cách một khoảng thời gian mình lại sử dụng quyền check đáp án. Mình nghĩ đó là một chiến thuật khi anh Văn Khanh đã kiểm tra tính đúng sai của nước đi 2 lần liên tiếp. Vì đối với mình, tiếng kêu khi mà đáp án sai vang lên là một tiếng kêu rất là lớn và khá là chói tai. Mình nghe qua thì cảm thấy rất là giật mình và thực sự là mình đã bị chậm hơn. Chiến thuật của mình là đi từ giữa và lan sang hai bên, vì khi nó tiến tới các cạnh mình sẽ dễ dàng suy luận ra màu của các cạnh đó. Cái khủng hoàn toàn nó phải tự hình dung ra, xong lại phải nhớ được là cái gì đã dùng rồi, đúng không? Đôi khi ấy, phải bắt đầu dùng cái chiến lược tiếp cận một cách tổng thể hơn thì nó sẽ là tốt hơn, đúng không? Tức là ví dụ nó chỉ có 4 màu đây nhưng mà có những cái ô nhất định là nó tại vì nó tiếp giáp với cả 5-6 ô rồi, cái kiểu gì nó cũng sẽ nên là màu xanh dương, không thể thay thế được. Tại vì tất cả cái điểm mà mình điền vào nó sẽ biến mất, cho nên là nếu mà không làm theo cái kiểu hệ thống từ một góc này mà tràn sang ấy, cẩn thận thì không nhớ được chính xác các màu. Nhớ cũng dã man nhỉ. Trên màn hình mình nhìn ra những cái khối này nó là những cái khối đa giác kết nối lại với nhau, nhưng mà bạn ấy sẽ cố gắng để chia ra thành từng khu vực, từng cái cột một và giải từng cột. Các màu sắc mình sẽ quy về những con số, mình điền theo hàng dọc để mình có thể tư duy số theo chuỗi và từ đó tính toán các phương pháp logic để có thể giải quyết đề bài được một cách tối ưu nhất. Chiến lược của hai người nó hơi khác nhau. Thịnh là chưa phải check một lần nào, nó nhớ và nó bước đi từng bước một nhưng mà nó chắc hơn. Khanh là hình như là đang gặp một số những cái lung tung gì đấy lúng túng về chiến lược ban đầu rồi. Nếu như chỉ lần thứ nhất hoặc là lần thứ hai thì mình còn phân vân về cái chiến thuật này. Chắc chắn đây là một điều mà anh Văn Khanh đang muốn đánh vào tâm lý mình. Anh có vẻ muốn làm khó cho mình một chút. Khi mà sử dụng cái hình phạt 30 giây, chúng ta chỉ biết được là cái phương án nào, cái ô màu nào nó đang trùng nhau thôi. Nhưng mà chúng ta không nhìn thấy tất cả các màu khác. Và nếu mà trong điều kiện là bạn không nhớ cái màu đó là gì thì cũng không có mang lại nhiều lợi ích cho bạn. Các đa giác có cạnh chung quá nhỏ, mình sẽ nhìn đôi khi không kỹ càng và tưởng nó là một điểm và từ đó dẫn tới những cái sai sót. Có vẻ như Văn Khanh gặp một vài trục trặc mà Tiên nghĩ rằng cái trục trặc của Văn Khanh nó nằm ở việc bạn ấy quên mất là bạn ấy đã điền ở cái ô đó màu gì. Văn Khanh dường như đang gặp rắc rối trong việc điền các ô màu. Việc sử dụng quá nhiều quyền kiểm tra đáp án có phải là phương án đúng đắn ngay lúc này? Khi mình kiểm tra độ lỗi đúng sai, thậm chí mình có thể bị phạt 30 giây. Rất là uổng phí và đôi khi là nếu không xử lý được thì mình đành phải thêm một ô mục tiêu vào đó. Thì đó sẽ là một bất lợi rất lớn khi đây là một cuộc đua mà ô mục tiêu sẽ quyết định gần như là toàn bộ thắng thua của hai tuyển thủ. Mình nghĩ là chiến thuật của đối phương rất là thông minh, bởi vì có năng lực ghi nhớ rất là tốt thì mới check đáp án ít như vậy. Sau khi giải hết một nửa bên phải của đề thi thì mình có sử dụng quyền xem lại nước đi vì mình muốn chắc chắn rằng những nước đi ở bên phải của đề thi là chính xác. Đồng thời đó mình muốn ghi nhớ lại những nước đi từ giữa đề sang phía biên bên trái để có thể mình giải quyết một cách hiệu quả nhất.
càng giải, thời gian càng trôi qua thì Tiên càng cảm thấy là Nhật Thịnh có một lợi thế rất mạnh ở cái việc là nhớ. Bạn ấy nhớ rất rõ là bạn ấy điền ô màu nào luôn, và bạn ấy biết luôn là đó là hai cái ô màu và đang bị trùng với nhau. Mình biết mình phải điền những cái phương án như thế nào để không xuất hiện ô màu mục tiêu. Mình có một chút lợi thế về tâm lý, từ đó mình tiến lên. Mình cảm thấy rất là hoang mang, phải cấp tốc điền hết các ô màu còn lại. Lúc đó thì mình chỉ hy vọng là số ô màu mục tiêu ít hơn số ô màu mục tiêu của Thịnh thì mình mới có cơ hội thắng được. Wow. 45 phút rồi. 45 phút. Chúc mừng em đã hoàn thành bài thi của mình rất là sớm, và em cũng vậy. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ có chênh lệch về thời gian, nhưng mà chúng ta vẫn chưa biết là xác suất ai là người đúng nhiều hơn. Mỗi bạn đều có một chiến thuật. Em có thể giải thích rõ hơn về cái cách em dạy cái bài này. Cách em giải bài này em sẽ mã hóa số thành hình ảnh ạ. Nó cũng giống như một cái đường đi vị trí nhớ. Đúng vậy. Em đi theo vòng tròn nở rộng ra đúng không? Đi hình vòng tròn ấy. Ok. Còn em giải bài này như thế nào? Em thì cũng một phần giống anh Khanh là mã hóa các màu thành các con số. Đây không phải là ghi nhớ thuần mà còn logic nữa, cho nên em quy về con số để mình có thể là dễ nhớ với là dễ tính toán nước đi hơn. Là từ đó thì em sẽ đi theo từng đường dọc. Mà tại sao em không chọn giống như là nở rộng như cái nhang mũi mà em lại đi theo tường dọc? Em chọn đường dọc là có hai nguyên nhân. Thứ nhất là đường dọc thì em dễ nhớ màu theo chuỗi hơn. Cái thứ hai là khi mà em nhận thấy cái phương án nó không tối ưu là em có thể quay lại một cách dễ dàng hơn là đi một cách đường vòng. Nghe có vẻ hợp lý nha. Em đánh giá thế nào về chiến thuật vừa rồi? Em thấy chiến thuật đi theo hàng dọc thông minh, tại vì bạn sẽ ghi nhớ ít hơn, và bạn có thời gian để tư duy nhiều hơn. Trong cái phần ghi nhớ của mình em có sử dụng nhiều lần để em check lại, thì tại sao em phải check nhiều lần như vậy? Tại vì có những ô màu mà em quên ấy thì em phải thử. Nhưng mà làm như vậy thì bạn mình có thêm nhiều thời gian, trong lúc 30 giây mình bị phạt mình không được làm gì hết. Nhưng mà bỏ qua cái phần đấy thì sau này kiểm tra sẽ bị điền một ô mục tiêu vào đó. Còn em thì sao? Sử dụng ít như vậy em không sợ sai à? Dạ em đã làm theo hàng dọc thì có thể nắm bắt được chắc hơn những cái màu mà mình đã điền vào. Cho nên là khi mà bác Sâm cho đề ở giữa thì em sẽ giải từ giữa vào cái biên bên này, thì em sẽ kiểm tra một nửa đường đi trước. Sau đó là em nhận thấy là chưa có vấn đề gì hết thì em sẽ giải nốt một phần còn lại. Nghe có vẻ hợp lý nhờ. Mỗi đối thủ đều có những chiến thuật tốt cho mình cả, và dĩ nhiên với chiến thuật đưa ra có vẻ thuyết phục thì Nhật Thịnh của chúng ta đã giải trước. Nhưng mà quan trọng hơn hết chúng ta vẫn phải tính cái độ chính xác. Chín màu thưa quý vị. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng theo dõi màu chủ đạo của Nhật Thịnh. Một, 2, 3, 4, 5, 6. Chúc mừng Nhật Thịnh đã chiến thắng trong vòng thi.
Thưa quý vị, như vậy là Nhật Thịnh đã chiến thắng cả về số lượng, màu mục tiêu ít hơn và sử dụng thời gian ít hơn. Anh muốn hai em dành một lời nói gì đó với nhau. Khi mà đối đầu với bạn Nhật Thịnh thì em đã biết trước thực lực của bạn rất là mạnh, và chỉ mong là những phần thi sau này, vòng 3 của bạn thi thật tốt. Chúc em thi thành công ở vòng 3. Thịnh là một đối thủ có thế mạnh về nhận diện màu sắc cũng như trí nhớ cũng như là tính đa nhiệm, và mình rất vui khi được đối đầu với một đối thủ cực kỳ mạnh như vậy. Em cũng có đôi lời nói với anh Khanh là khi hai anh em nhận được cái thử thách này, có đặt mục tiêu là thắng thua thì không có quan trọng, tất nhiên là ai cũng muốn thắng, nhưng mà hai anh em chủ yếu là muốn cống hiến cho khán giả ở đây một trận đấu thật là thuyết phục, thật là kịch tính. Và tụi em đã làm được điều đó. Cảm ơn sự cống hiến của hai em, và xin các vị giám khảo cho biết cảm xúc của quý vị sau khi chứng kiến phần thi của hai bạn ạ. Mời Tóc Tiên. Em cũng biết là hai bạn rất là giỏi rồi, nhưng mà không nghĩ rằng là hai bạn có thể điềm tĩnh với cái phần thi của mình đến như vậy. Mặc dù là rõ ràng Văn Khanh khi mà dùng khá là nhiều lượt check của mình và biết luôn là Thịnh đã hoàn thành xong cái phần thi trước mình rồi, nhưng mà Khanh vẫn rất là bình tĩnh đến phút chót để hoàn thành trọn vẹn nhất. Đó là một cái tinh thần gọi là đi đến bước đường cùng luôn và không bỏ cuộc giữa chừng. Thực sự là nếu như mà gặp bản thân mình ngồi ở ngoài mà nghe cái tiếng mà ten như vậy, rồi thấy đối thủ hoàn thành trước thì tâm lý rất là lo sợ luôn. Nhưng mà một lời khen dành cho Văn Khanh, bởi vì em rất là bản lĩnh, và cái tinh thần thi đấu này đó là cái tinh thần mà Tiên tin rằng là tất cả những cặp thi đấu còn lại trong siêu trí tuệ ở vòng bán kết sẽ phát huy tối đa cái tinh thần này. Cảm ơn em. Tôi thì nghĩ rằng đây là một cái tiết mục phải nói thực sự là nó cũng ngoài cái sức tưởng tượng của giám khảo chúng tôi. Nhưng mà cũng với cả Văn Khanh thì anh có một cái câu nói này với em ấy: khi mà chúng ta mà muốn chạy thật nhanh lên phía trước thì chúng ta thường là lùi lại để lấy đà, đúng không? Thì đây cũng chỉ là một cái thử thách để mà hai bạn được giao lưu với nhau và cống hiến cho quý khán giả một cái tiết mục ấn tượng và thể hiện năng lực trí tuệ của người Việt chúng ta. Và tôi nghĩ rằng là nó cũng sẽ là cái bước đà để cho Văn Khanh sẽ chinh phục những cái thử thách khó hơn như thế này nữa. Cảm ơn anh ạ. Mời anh Sâm. Tôi thì tôi theo dõi các siêu trí tuệ của Việt Nam suốt từ mùa 1 đến giờ. Tôi nhận ra một điều là các bạn ấy không chỉ là có cái bộ não nó khác với những bộ não bình thường của những người như chúng ta. Các bạn ấy đến đây và như các bạn ấy nói là ai thắng cũng được. Nhưng mà rất may là Thịnh còn nói một cái câu là tất nhiên ai đến cũng phải muốn chiến thắng. Tôi không tin là ai đó tham gia một cuộc thi mà lại đến thắng được thua cũng được, không có. Và nếu như thế thì đừng có đi thi. Thì các bạn ấy vẫn có tinh thần đấy, nhưng mà tất cả những gì các bạn bộc lộ ở trên sóng truyền hình dưới cái sự theo dõi của hàng triệu khán giả thì rõ ràng các bạn là những con người rất là đáng yêu, khiêm tốn, rất giỏi, nhưng mà hoàn toàn không có những biểu hiện kênh kiệu. Và đặc biệt trong cái quá trình chơi với nhau ấy thì tôi theo dõi thì thấy các bạn ấy hoàn toàn là chỉ chú tâm vào cái công việc của mình thôi, chứ không tìm cách để tác động đến người này, đối thủ hay là thế này thế kia. Thì tôi muốn nói một điều này với quý vị khán giả là chúng ta nhìn thấy tất cả những hiển thị như chúng tôi cũng thế, ngồi đây và nhìn thấy hiển thị trên màn hình. Nhưng mà ở hai cái màn hình của các bạn ấy thì tuyệt nhiên không có một cái gì cả. Hoàn toàn các bạn phải dùng cái trí tưởng tượng, cái trí nhớ của mình. Ở nước ngoài họ cũng thi nhưng mà 1 tiếng đồng hồ cả họ mới có thể họ tìm được. Còn đây một bạn 41 phút, một bạn 45 phút, tuyệt vời. Và tôi cảm thấy vô cùng tự hào. Tôi nghĩ rằng chúng ta hoàn toàn có thể đặt niềm tin trọn vẹn ở những thế hệ này. Họ sẽ làm được rất nhiều thứ và gây kinh ngạc cho chúng ta, cho thế giới. Cảm ơn các cháu đã thi đấu ở trong trận này. Tôi tin chắc là phần thi này thì thế giới sẽ được chứng kiến và họ sẽ rất là ngưỡng mộ các bạn. Tôi tin chắc là như vậy. Phải nói là khi mà mình thi đấu thì cái điều đáng trân trọng nhất đó là tinh thần tôn trọng đối thủ. Là bởi vì như tôi đã nói là những người mà người ta có rồi, người ta không muốn chứng minh, người ta chỉ đến đó và thực hiện cái điều người ta đang làm tốt thôi. Càng chứng minh càng chứng tỏ là mình không có điều đó. Anh Dương, anh Vũ, anh nghĩ sao? Em chỉ muốn nói là Thịnh, anh chúc mừng em. Còn Khanh, em hãy nhớ một điều: khả năng con người là vô hạn, có giới hạn hay không là ở chính bản thân chúng ta. Nhớ nhá, em hãy cố gắng hơn nữa. Cảm ơn ạ. Hay quá, giỏi quá. Tôi nghĩ là có những trận đấu thua người ta không buồn lắm đâu thưa quý vị, mà ta tạo ra thêm một loại động lực mới để cho chúng ta hoàn thiện bản thân ở những lần đấu sau. Đó là năng lượng tích cực mà siêu trí tuệ Việt Nam đã mang lại và tôi chứng kiến được trên gương mặt của các đối thủ. Và một tràng pháo tay nồng nhiệt cho sự cống hiến của Văn Khanh với siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2.
bây giờ chúc mừng Nhật Thịnh, em sẽ tiếp tục là thành viên của đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam. Mời em nhận lại cúp danh dự của mình. Chiếu vào dặn lời như ánh sáng. Khi ánh sáng chiếu vào, tôi như ánh sáng. Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Mì ba miền tôm chua cay với nước cốt đột phá, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Chúng tôi xin được cảm ơn hai đơn vị tài trợ chính của chương trình: mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt, và Sting, vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt. Và bây giờ sẽ là một người khiêu chiến mới, thưa quý vị. Một cô gái tay không tất sắt bước vào đây khiêu chiến cùng một lúc 2 đấu thủ, được không? Khủng hoang luôn. Khá khen cho cô gái này. Và hãy xem cô ta là ai mà bản lĩnh cao cường như vậy. Cuộc sống là một cốc nước, có thể vô vị, nhạt nhẽo, nhưng cuộc sống cũng có thể là một bát mì với đủ mùi vị chua cay. Bất kể cuộc sống là gì, đều tùy vào sự lý giải và nắm bắt của bạn. Còn với tôi, cuộc sống là những mảng màu vô cùng thú vị khi biết mình sở hữu một trí nhớ vô hạn. Từ các tiền bối từng là kiện tướng trí nhớ thế giới, tôi đã mày mò, tìm hiểu cách thức họ ghi nhớ và luyện tập. Sau một thời gian, tôi đã tạo ra phương pháp ghi nhớ của riêng mình. Chỉ cần tập trung, những dữ liệu thông tin cứ thế được thu nạp vào bộ não của tôi. Có thách thức sẽ có phát triển, có ước mơ sẽ có động lực, ai cũng có quyền mơ ước. Và khi mơ, hãy mơ thật lớn. Tôi đã từng mơ mình sẽ cầm trên tay chiếc cúp danh dự của siêu trí tuệ Việt Nam. Và hôm nay sẽ là ngày mà tôi hiện thực hóa giấc mơ đó ngay tại sân khấu này. Tôi là Thu Hiền, các đối thủ hãy chờ xem. Và thưa quý vị, người khiêu chiến mới Thu Hiền. Với bạn Thu Hiền hay với bất kỳ một ai đến khiêu chiến, tôi đều trân trọng. Và tôi nói thật là tôi ủng hộ cho Thu Hiền. Bởi vì tôi muốn những người như thế là đến đây và không ngại gì trước những đối thủ rất đáng gờm. Tinh luôn cho rằng là những bạn dám thách đấu đã là rất là can đảm, rất là quyết liệt. Và Thu Hiền là một cô bé như vậy, dù rất là nhỏ nhắn thôi, xinh xắn thôi, nhưng mà tràn đầy tự tin. Anh em mình gặp nhau đâu chưa nhờ? Sao nhìn em anh thấy quen quen? Em là chị gái của Phương Trinh ạ. Hèn chi mặt giống nhau rồi. That's why. Đúng rồi, hèn chi mặt giống nhau. Anh mới nói là ủa, tôi nhớ cái bạn này thi rồi. Đúng rồi, mà em cũng... Tại sao gọi là người mới? Tôi không biết cái cô biên tập cô có nói lộn tôi không? Em là Thu Hiền, là chị ruột của Phương Trinh, cũng đã thi siêu trí nhớ đúng không? Dạ vâng ạ. Em chia sẻ một tí về bản thân mình đi nào. Lời đầu tiên thì em xin chào anh Trấn Thành, chào ban giám khảo và quý vị khán giả. Em tên là Thu Hiền, năm nay em 21 tuổi và hiện tại thì em đang là tuyển thủ của đội tuyển siêu trí nhớ Việt Nam. Wow. Cả một gia đình có 2 chị em gái, cách nhau có 1 tuổi thôi mà còn vừa học giỏi nhá, vừa xinh xắn ngoan ngoãn mà lại còn vừa có sở hữu những kỷ lục về siêu trí nhớ tại Việt Nam nữa. Cái điều này là chắc chắn là một gia đình có 1 không 2 ở Việt Nam rồi. Ở nhà thường 2 chị em nói chuyện nhau như thế nào? Dạ, ở nhà thì 2 chị em rất là thân với nhau. 2 chị em có cùng một sở thích, đó là luyện tập siêu trí nhớ. Giữa 2 chị em có bao giờ ở nhà thử đấu với nhau rồi chưa? Dạ có, em với em gái của em đã từng đấu với nhau rất nhiều lần rồi. Rồi đa số là ai thắng? Đa số thì em gái em thắng. Vậy sao lần này em đến đây để khiêu chiến?
Thực ra thì trong bảng xếp hạng siêu trí nhớ Việt Nam hiện tại thì em đang đứng ở vị trí thứ 3. Và hôm nay em đến khiêu chiến với người ở vị trí thứ nhất và vị trí thứ 2. Tôi lại càng sướng, tôi lại càng muốn Thu Hiền thắng. Bởi vì là gì, nếu như thắng được không chỉ là làm cho chúng tôi cảm thấy sung sướng vì một cái sự bất ngờ đâu, thú vị đâu, mà nó là một cái động lực và khích lệ cho rất nhiều những siêu trí tuệ mà tôi biết ở Việt Nam vẫn còn có thể mạnh dạn đến để có thể khiêu chiến. Bởi vì em muốn bước ra khỏi vùng an toàn của bản thân mình, đồng thời có cơ hội để thi đấu chung với những người giỏi hơn mình. Hay quá. Và người em muốn nhắc đến là ai? Dạ, người đang đứng thứ nhất là Phương Trinh và người đứng thứ 2 là anh Võ Thanh Liêm. Xuất sắc, hay quá. Mời Phương Trinh và Thanh Liêm. Ở vòng 1, Thanh Liêm, chàng lập trình viên đến từ Tiền Giang đã gây ấn tượng mạnh với khán giả khi thực hiện việc ghi nhớ hơn 2.300 dữ liệu chỉ trong một thời gian ngắn. Với màn truy xuất dữ liệu thần tốc, Thanh Liêm đã nhận về 120 điểm và trở thành thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2. Phương Trinh, một cô gái nhỏ bé nhưng đầy tài năng, đã xuất hiện ở tập 4, đối đầu với thử thách xuất sắc bí ẩn và trả lời chính xác tất cả các đáp án. Cao thủ trí nhớ Phương Trinh đã khiến ban giám khảo và cả trường quay reo hò phấn khích. Sự kết hợp của bộ ba Thanh Liêm, Phương Trinh và Thu Hiền trên sân khấu chắc chắn sẽ là một trận đấu vô cùng thú vị và đáng mong chờ ngay lúc này. Hai chị em. Trời ơi, giống như sinh đôi luôn á. Hai đứa có sinh đôi không vậy? Dạ không ạ. Mà giọng nói cũng giống nha anh Thành. Trời ơi, nó giống từ cái tướng đi cho tới trang phục cho tới gương mặt, mua mắt kính giống luôn. Bây giờ để hỏi cái này mới ghê nè. Liêm ơi. Dạ. Em có gì trong cái gia đình này luôn không? Dạ không anh, em là người xa lạ. Hai người xa lạ nha. Bây giờ anh hỏi nữa nè, trong gia đình có bao nhiêu người nhớ dai như vậy? Dạ, có 2 chị em thôi ạ. Cái này là tụi em có nghiên cứu không? Là do gen di truyền hay là do bản thân tụi em tự cảm nhận mình có một cái điều đặc biệt? Dạ, theo em nghĩ thì là do hai em nỗ lực luyện tập mà thành. Nhưng mà tại sao hai chị em lại cùng một cái sở thích để luyện cái môn này nhờ? Nó phải có cái điểm xuất phát chứ nhờ? Dạ, lúc đầu thì hai chị em cùng xem chương trình siêu trí tuệ quốc tế. Và khi được chứng kiến những phần thi ghi nhớ rất là hay thì hai chị em cùng dành sự yêu thích cho bộ môn này. Anh không chịu. Ủa anh coi anh cũng thích mà. Tôi giận, tôi coi lỡ tôi cũng thích mà quý vị. Tôi cũng luyện mà đâu có được. Đâu phải ai muốn luyện là luyện được. Nhưng mà em nói phải thuyết phục chứ đâu phải, đúng không? Phải có một cái lý do gì đặc biệt ở đây. Ra thì chị gái của em là thần tượng của rất nhiều người khi mà đang còn học cấp 3. Tại vì chị gái của em luôn là người học giỏi nhất trường và có điểm trung bình cao nhất trường. Vì thế nên là chị gái của em cũng là một thần tượng của em. Nên là khi mà chị gái em xem siêu trí tuệ và thấy được những cái phần thi rất là hay thì chị có một niềm tin rằng là hai chị em đều làm được. Lúc đó thì hai chị em bén duyên với siêu trí nhớ. Và đó là lý do vì sao mà em là chiến thắng chị em là vươn lên dẫn số 1. Thực ra thì khi đi học thì em là một cô bé rất là ham chơi. Cho đến khi chị em nói rằng là chị em muốn là cả hai chị em đều phải được nhất trường. Vì thế nên là trong quá trình học tập thì em đã nỗ lực. Kết quả thì hai chị em đều đạt hạng nhất. Hai chị em, bà chị muốn gì là bạn em được cái đó. Tiên chỉ cảm thấy rằng là siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 chúng ta đã trúng jackpot. Đó là trúng xổ số độc đắc rồi, là bởi vì chúng ta chắc chắn có một phần thi quá nhiều cái điều để phải A để O. Bên cạnh cái chuyện là 3 người đang giữ vị trí top 3 của siêu trí nhớ, mà cái điều còn phấn khích hơn, còn kỳ lạ hơn nữa đó là trong 3 người đó thì hết 2 người là chị em ruột rồi. Nó quá là đặc biệt, nó quá là hay ho. Và chắc chắn là khán giả khi xem phần thi này cũng sẽ giống như tất cả ban giám khảo chúng tôi đó, là chỉ biết há hốc mồm thôi, vì không biết là mình đang xem cái điều kỳ diệu gì diễn ra trên sân khấu này. Liêm nhận xét về hai chị em này như thế nào? Hai chị em thì trông rất là mảnh mai nhưng lại rất là nặng ký. Hôm nay em nghĩ là cái xác suất em chiến thắng ai cao hơn? Nghĩa là nếu về xác suất chiến thắng thì em tin là em sẽ thắng cả hai. Tôi bắt đầu thích em rồi đó. Tôi cảm thấy là chàng trai này ở vòng 1 khi mà tôi chứng kiến thì cảm giác bạn ấy rất là rụt rè. Nhưng mà bây giờ vào vòng 2 này thì thấy tinh thần của bạn ấy khác. Bạn ấy đã trưởng thành rất nhiều và bạn ấy có cái quyết tâm và bộc lộ ngay từ khi bạn ấy xuất hiện. Nhưng đó là của em thôi. Hai chị em người ta cũng tự tin lắm. Với cái lời thách thức vừa rồi, hai chị em có nghĩ là
anh ta có thể làm được những gì anh ta vừa nói không? Dạ, em sẽ nỗ lực hết sức để giành chiến thắng và không để điều đó xảy ra. Đương kim vô địch, em nghĩ thế nào khi người ta cứ măm me vị trí của em? Chị Hiền và anh Liêm là hai đấu thủ rất là giỏi. Mọi người đều muốn được ở vị trí thứ nhất. Vì thế nên là em sẽ cố gắng để giữ được ngôi vị của mình. Thú vị đấy. Mặc dù thưa quý vị, câu chuyện là bà chị khiêu chiến đứa em với lại cái ông số 2, nhưng bên trong đó có thêm một cái mối quyết hận thâm thù, là ông số 2 quyết định xoán ngôi để đẩy bà số 1 xuống kế bên cái người số 2 để gần với bà số 3 là chị của bà số 1. Quý vị hiểu không? Nó có những cái liên quan như vậy. Ai cũng có mục tiêu của mình. Chỉ có duy nhất cái bà số 1 là áp lực nhất thôi. Phải giữ vững được cái vị trí của mình, đúng không em? Cuộc đối đầu như vậy thì chắc chắn sẽ phải có ai đó chiến thắng. Thì tôi cũng khuyên là các bạn, quý vị khán giả ấy, khi theo dõi hãy dự đoán một người chiến thắng đi, để cổ vũ họ thì nó xem thú vị rất nhiều. Ví dụ cá nhân tôi, mặc dù rất thích Thanh Liêm, rất thích cả bạn Phương Trinh nữa, nhưng mà tôi ủng hộ cho Thu Hiền. Tôi muốn Thu Hiền chiến thắng. Quá sức là kịch tính thưa quý vị. Một tràng vỗ tay cho 3 đấu thủ nhất, nhì, 3 của siêu trí nhớ Việt Nam thưa quý vị. Và bây giờ mời đạo cụ. Sân khấu được bày biện hoành tráng với 50 bộ búp bê Nga nhiều màu sắc, họa tiết và kích thước. Mỗi bộ búp bê đều mang một dáng vẻ và ý nghĩa khác nhau. Nhưng lần này, tại đấu trường siêu trí tuệ Việt Nam, những bộ búp bê Nga này sẽ đóng vai trò gì trong thử thách của chương trình? Hãy cùng chờ xem nhé! Quý vị và các bạn thân mến, trước mắt chúng ta là những bộ búp bê Nga xinh đẹp. Và nói đến đây thì lại dính đến chuyên môn của nhà báo Lại Văn Sâm rồi. Một người đã theo học ngôn ngữ Nga từ rất là lâu, thì anh có thể chia sẻ các nhau một tí về cái văn hóa mà chơi búp bê Nga này được không ạ? Tiếng Nga nó gọi là Matryoshka, một dạng búp bê đấy, nhưng mà búp bê nhiều lớp. Nó có những con rất là to, và trong những con to ấy thì nó có những con nhỏ được xếp. Một cái con to tùy theo cái kích cỡ của nó xếp được rất nhiều. Đây là cái đặc thù của nước Nga. Nếu như mà chúng ta quan sát kỹ thì ở trong này ấy, là cũng là một người đấy thôi, một nhân vật đấy thôi, nhưng mà nó có nhiều sắc thái khác nhau, từ lúc thiếu thời cho đến phát triển dần, rồi lúc dậy thì, rồi lúc trưởng thành trở thành những con người lớn. Khi mà tôi vào đấy, tôi nhìn cái sân khấu nó rực lên thế này thì đúng là nó tràn về trong tôi cả một tuổi thanh xuân. 12 năm tôi ở nước Nga và toàn bộ tuổi thanh xuân nó tràn ngập về những cái kiến trúc hình củ hành ở trên kia, nó rất là thân thuộc, nhìn cái là biết ngay Nga, đúng không? Với tôi thì nước Nga đúng là như một tổ quốc thứ hai của tôi. Ở đấy nước Nga nuôi dạy tôi, chở che tôi trong suốt cả một thời thanh xuân. Tôi nhớ cái câu thơ: khi ta ở chỉ là nơi đất ở, khi ta đi đất bỗng hóa tâm hồn. Thưa quý vị, và tâm hồn cũng như ký ức của anh Sâm sẽ được tái hiện lại một lần nữa với một phần thi thật là hào hứng và đầy căng thẳng của 3 bạn thí sinh. Họ sẽ ghi nhớ những con búp bê Nga này theo một phương thức như thế nào thì mời quý vị cùng xem đoạn video clip sau đây. Thử thách hoán đổi. Trên sân khấu chính có 50 bộ búp bê Nga, mỗi bộ gồm 5 con, tổng cộng có 250 con búp bê Nga. Ban giám khảo sẽ xáo trộn búp bê và số thứ tự dựa theo vị trí tương ứng. Tuyển thủ có 40 phút để ghi nhớ, sau đó 3 tuyển thủ sẽ bước vào 2 vòng thi. Vòng 1, ban giám khảo tùy chọn một con búp bê. Trong 5 phút, tuyển thủ phải xác định vị trí hiện tại của 5 con thuộc bộ búp bê đó. Có tổng cộng 3 lượt thi, điểm thi được tính theo hệ số tương ứng. Trường hợp 2, thí sinh bằng điểm, ưu tiên tuyển thủ có số lượng đáp án đúng nhiều hơn ở 3 lượt đấu. Vòng thi đấu truy xuất tốc độ, ban giám khảo chọn ngẫu nhiên 10 con búp bê. 2 tuyển thủ lần lượt bấm chuông giành quyền trả lời để xác định vị trí. Ở mỗi lượt bấm chuông, tuyển thủ có 3 giây để đưa ra đáp án. Nếu không đưa ra đáp án, phải trả lời sai, điểm sẽ thuộc về đối phương. Tuyển thủ nào có tỷ số cao hơn sẽ giành chiến thắng. Trong vòng thi này thì có lượng ghi nhớ thật sự rất là nhiều. Thứ nhất là phải ghi nhớ được số tự của 250 con búp bê. Thứ hai là phải ghi nhớ màu sắc, rồi họa tiết. Và thứ ba đó là phải ghi nhớ về kích thước của búp bê nữa. Đối với các tuyển thủ siêu trí nhớ như mình thì việc ghi nhớ các số không theo thứ tự là một điều rất khó và mình phải liên tục thay đổi các điểm lưu. Thưa quý vị, cái phần đầu là mình chỉ đổi vị trí những con búp bê thôi. Tôi lấy ví dụ là 2 cái bộ này
hầu như quý vị thấy là nó rất là giống nhau. Tôi đổi vị trí thì tôi sẽ đổi cả 5 con. Ví dụ tôi đổi con này sang con này, quý vị thấy là nó rất là giống nhau, hầu như mình không phát hiện ra được là mình đã đổi. Mình sẽ đổi hết tất cả những cái vị trí này và họ phải ghi nhớ rồi bóc đại một con búp bê nào đó, hỏi bạn xác nhận nó là vị trí thứ mấy trong cái bộ búp bê thứ mấy. Sau khi thi xong chưa hết, còn phải thi đấu trực tiếp với nhau, đưa ra 10 con búp bê, đưa con nào lên bấm chuông trả lời con đó. Và áp lực ở đây là áp lực về thời gian nữa thưa quý vị. Trước khi họ thi đấu thì ban tổ chức chúng tôi có chuẩn bị trò chơi nhỏ nhỏ, chúng ta cùng xem nhé. Vâng thưa quý vị, đây đại búp bê, chúng ta hãy cùng khám phá con búp bê này nhé. Ngay bây giờ Tóc Tiên đoán nó có bao nhiêu lớp? 8 cỡ đó à. Anh Sâm? Tôi nghĩ là phải 12. Chúng ta bắt đầu nhé. 1 2 3 4 5 6 7 còn nữa 8 10 như hột đậu rồi nha. Wow. 12 không? Wow. Hết rồi hả? Ui. Con này là con ốc dừa hay con gì? Trời ơi trời. Khéo tay quá ha. Trời đất ơi, y như cái hột nho vậy quý vị. Chút xíu à. Hết rồi. Thưa quý vị, đúng là đại búp bê. Và đây là bộ búp bê Nga 15 con thưa quý vị. Đẹp quá. Và bộ này trưng chơi thôi, không có thi. Và bây giờ sẽ là thời gian dành cho các giám khảo chia sẻ về độ khó cũng như là cảm nghĩ của quý vị về phần thi này. Mời Tóc Tiên. Đối với 3 tuyển thủ siêu trí nhớ ở cấp quốc gia như là 3 bạn ở đây á, thì Tiên tin rằng là đây là một cái thử thách nó hoàn toàn nằm trong khả năng của các bạn. Nhưng mà cái điều mà khó nhất đó là hiện giờ là chúng ta không chỉ là chiến đấu 1 chọi 3 nữa, mà là như Tiên vẫn hay nói là phải chiến đấu với chính bản thân mình. Bởi vì cái cuộc chạy đua về thời gian này phụ thuộc vào rất nhiều ở cái sự bản lĩnh cũng như cái sự tự tin ở mỗi cá nhân. Chỉ chúc cho 3 bạn sẽ có một phần thi xuất sắc nhất có thể. Anh Sâm, anh thấy sao anh? Tóc Tiên nói thì có vẻ như là trong sức của các bạn ấy, nhưng mà không phải vì thế mà với các bạn ấy đơn giản đâu. Bởi vì ở đây nếu chúng ta để ý thì những cái họa tiết ở trên những cái con Matryoshka này, những con búp bê Nga này ấy, nó cũng tinh tế lắm và nhiều khi là rất dễ bị nhầm lẫn về mặt thị giác. Thế còn về mặt các bạn phải ghi nhớ để sau khi mà đổi chỗ rồi xếp chính xác được nó ở chỗ nào thì tôi nghĩ nó không hề đơn giản một chút nào cả. Tôi nghĩ là thi đối đầu thì chúng ta không đánh giá độ khó đúng không ạ? Nhưng mà cá nhân tôi nếu như mà ở cái phần thi này tôi vẫn đánh giá độ khó là tối đa cao, không kém 5 điểm. Anh Nam thì sao? Tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái thử thách rất khó vì chúng ta sẽ cùng một lúc là phải ghi nhớ là 250 con búp bê. Mà mỗi một con búp bê ở một bộ này thì quý vị có thể nhìn thấy rằng là có những bộ nó giống nhau là giống nhau về chi tiết hoa, có những bộ thì nó giống nhau về chi tiết màu, nhưng mà có những bộ lại hoàn toàn khác nhau là mỗi một cái con búp bê ở phía trong ấy là nó lại mang một cái ý nghĩa hoặc là một cái câu chuyện mà chúng ta có thể nhìn thấy nó sẽ na ná nhau. Như lúc nãy anh Trấn Thành cũng đã chia sẻ rồi, tôi có lẽ là cũng lên chỉ vào một cách trực tiếp xem. Ví dụ như là đối với cả con búp bê này thì chúng ta sẽ nhìn thấy là nó cũng hoàn toàn là các chi tiết là giống hệt, từ màu sắc tất cả mọi thứ đều giống với cả con búp bê này. Và nó chỉ có khác là khác chi tiết thôi, là một cái phụ kiện. Đây đúng không? Anh có nhìn thấy là hai con này giống hệt nhau cả con ở trong. Tôi sẽ chỉ nói rằng là ví dụ như bắt đầu mà giám khảo sẽ đưa ra một con 47 chẳng hạn thì mình có thể dễ dàng là nhầm ra con 48. Đó, ví dụ là như vậy. Sang bên này xem nhá. Ví dụ như là có những cái con như thế này, chúng ta nhìn thấy là cái chi tiết ở phía bên ngoài nó cũng là cái con búp bê và có một cái chùm quả dâu ấy.
màu đen ở phía bên ngoài. Mình có nhìn thấy ná cái con này với cả cái con này không? Nó chỉ khác nhau về màu thôi. Nói thật là không nhớ 100% thì mình chỉ sai một nút thôi là sai hết. Thưa quý vị, hãy bình tĩnh và hãy nhớ là tới 250 con búp bê thưa quý vị, với những chi tiết na ná nhau. Và quan trọng hơn hết là áp lực về thời gian, ai sẽ là người đưa ra đáp án trước nữa. Vâng, và bây giờ thì mời anh Vũ. Anh có nghĩ là cái phần này nó dễ không? Cách nhìn nhận của Tóc Tiên đúng, của bác Sâm đúng, của anh Thành đúng, của thầy Nam đúng. Không ai nói sai cả. Nhưng em xin có cái cách lý giải khác để cho các bạn thấy rằng đây là một cái phần thi cực kỳ khó và nó có khả năng bất khả thi. Khi các bạn nhìn lên đây, số thứ tự của mỗi bộ búp bê là 3 con số. 50 bộ, bạn nhân lên đi, nó sẽ có 150 số. Tức là bạn nhìn bằng mắt thường, bạn nghĩ rằng cái này chỉ có nhớ 150 con số thôi. Không phải, các bạn đã nhớ cái lượng số gấp 5 lần. Bởi sao? Lát nữa những con búp bê này sẽ bị tráo đi, cho nên nó sẽ mang theo con số của nó đi tới chỗ khác. Cho nên bắt buộc bạn phải tạo ra một cái lộ trình nào khác. Nhưng khi trong lộ trình đó mà cái dữ liệu của nó bị lặp đi lại quá nhiều lần, trong short term memory gọi là điểm mù của trí nhớ. Giống như là anh Thành đi vô một khu chung cư mà căn nào cũng giống như căn nào, thiết kế giống nhau, diện tích giống nhau, rồi sơn phết giống nhau, nhưng anh Thành quên số nhà thì anh Thành phải đi gõ từng nhà. Đúng. Chỉ cần 2 điểm tái diễn lại thôi thì nó sẽ đã nhầm lẫn rồi. Nhưng ở đây là không phải 2 mà rất nhiều. Quý vị, một lát nữa chúng tôi còn đội số thứ tự của cả cái con búp bê nữa. Thí dụ mình nói một bộ 5 người, nói là đây là anh Sâm nè, lớn tuổi nhất nè, già làng thấy không, xong tới anh Nam nè, rồi cái tới anh Vũ nè, Trấn Thành, Tóc Tiên, theo người theo thì tao biết đây là gia đình siêu trí tuệ Việt Nam. Tự nhiên không chịu, lát đổi anh Sâm đi với Wowy, rồi anh giám khảo Trần Thành Nam tự nhiên lại đi với Harry Won. Rồi Tóc Tiên đi với lại Hoàng Tulliver. Ủa, liên quan gì đi với nhau? Rồi gọi họ là chương trình gì? Thành thử ra là nó có rất nhiều những quy luật để chúng ta phải nhớ, chứ nó không có phải còn là gia đình nữa. Các bạn có 5 phút để hệ thống lại những dữ liệu của mình cần phải có trong đầu, để trước khi chúng tôi tráo búp bê, các bạn có cái dữ liệu mà ghi nhớ. Bắt đầu. Tuyển thủ có thời gian 5 phút để quan sát và ghi nhớ thông tin chi tiết của 50 bộ búp bê Nga. Thử thách này có quá nhiều thông tin gây nhiễu về màu sắc, họa tiết và kích thước. Liệu các tuyển thủ sẽ chạy đua với thời gian ra sao? Trong thời gian quan sát, mình phải chú ý các con búp bê có cùng họa tiết, đó là một bộ. Hai đối thủ của mình trong phần thi này là hai đối thủ rất là mạnh và từng là đối thủ của mình tại cuộc thi siêu trí nhớ Việt Nam năm 2019. Vì vậy mình hiểu rất rõ năng lực của hai đối thủ này. Thưa quý vị, thời gian 5 phút đã kết thúc. Họ đã vừa phải hệ thống lại 50 gia đình búp bê. Bây giờ là lúc chúng ta làm một cuộc di dân. Các gia đình sẽ tráo thành viên với nhau và ở tạm trong một khu ký túc xá nào đó để không ai nhận thấy ai cả. Và để cho đỡ nhầm lẫn, tôi xin được làm một cái trình tự đúng thứ tự như sau. Là anh Nam sẽ đội cái con búp bê số 1, Tóc Tiên sẽ đội tất cả những con búp bê số 2, anh Sâm sẽ đội tất cả những con búp bê số 3, anh Vũ là tất cả những con búp bê số 4. Còn tôi thì đội con búp bê số 5 và cả số thứ tự này tôi sẽ không để đúng số thứ tự nữa. Sau khi đổi vị trí của các con búp bê thì các bạn thí sinh của chúng ta sẽ có 40 phút để ghi nhớ trước khi các bạn bước vào phần thi của mình. Bây giờ mời 3 tuyển thủ về ghế khiêu chiến. Chúng tôi bắt đầu tráo đổi búp bê. Xin mời. Các giám khảo tiến hành xáo trộn các con búp bê và tiêu chí nào sẽ được lựa chọn để tăng thêm độ khó cho các tuyển thủ của chúng ta? Trên sân khấu có 50 bộ búp bê Nga. Cứ mỗi bộ búp bê Nga sẽ được đánh số thứ tự bởi 3 con số. Theo về cảm quan các bạn nhìn thấy thì rõ ràng trên sân khấu chỉ có 150 con số của 50 bộ búp bê. Nhưng thật ra tuyển thủ cần phải nhớ gấp 5 lần cái số lượng số đó. Tại sao? Bởi vì
Mỗi bộ búp bê Nga có 5 con búp bê. Và rõ ràng cái số thứ tự đó nó sẽ mang theo từng con búp bê. Và khi những con búp bê đó bị xáo trộn lại với nhau thì nó sẽ mang theo cái dãy số đó đi đến những con búp bê khác. Từ đó nó tạo ra một hệ thống số lên đến 750 con số chứ không phải là 150 con số như cảm quan mà các bạn thấy. Đây, ok. Xong rồi. Thưa quý vị, và bây giờ các bạn thí sinh của chúng ta có 40 phút để ghi nhớ lại hành trình mới này với tất cả những con búp bê đã được xáo trộn. Và xin mời các bạn ghi nhớ 40 phút bắt đầu. Ngoài việc phải nhớ nhanh số, màu sắc, họa tiết, kích thước thì bản thân thí sinh cần phải có những lộ trình chắc chắn để chống lại điểm mù của short term memory. Khi sự tái lập thông tin trong một lộ trình nó diễn đi diễn lại rất nhiều lần, nó có khả năng làm cho tuyển thủ phải nhớ nhầm, thậm chí là quên luôn lộ trình. Ghi nhớ được những cái bộ búp bê đấy khác nhau ở chỗ nào cũng lại là một vấn đề. Mà nhìn những cái con búp bê này ấy, nó đẹp lắm. Đôi khi có khi lại vì cái đẹp của nó lại bị chi phối cả cái mà mình có thể ghi nhớ. Phương Trinh cùng Thu Hiền là có một cái chiến lược nó có thể là hơi giống nhau một chút. Các bạn ấy đứng ở xa và quan sát từng gia đình của các cái con búp bê đã được xáo trộn, chứ không phải là quan sát từng con một. Trong khi Thanh Liêm thì các bạn có thể chú ý thấy là anh ấy nhìn quan sát kỹ chi tiết của từng cái con búp bê một. Chiến thuật nào sẽ được các tuyển thủ sử dụng để ghi nhớ khối lượng thông tin vô cùng rắc rối này? Chiến lược của mình trong cái phần thi này đó là mình sẽ vừa ghi nhớ vừa sắp xếp các bộ búp bê lại với nhau. Đầu tiên là mình sẽ tạo ra 50 cái tủ. Mỗi cái tủ nó sẽ có 5 cái ngăn. Khi mình đi tới các con búp bê á, thì mình sẽ đặt những cái con búp bê đó kèm theo cái vị trí của nó vào từng cái ngăn tủ tương ứng. Trong quá trình ghi nhớ thì mình có quan sát tốc độ của anh Liêm và chị Hiền. Thì mình thấy là tốc độ của anh Liêm và mình khá là tương đồng. Còn chị Hiền thì có vẻ như là chỉ mắc một sai lầm nào đó nên là chị Hiền bị tụt lại phía sau một chút. Mình đã đi nhầm lộ trình. Thay vì di chuyển từ bàn 1 sang bàn 2, mình đã di chuyển từ bàn 1 sang bàn 5. Việc đi sai lộ trình đã gây ảnh hưởng đến thời gian ghi nhớ của mình. Để gợi nhớ lại những kỷ niệm, những ký ức tuyệt vời của nhà báo Lại Văn Sâm về một đất nước Nga tươi đẹp, nơi để nuôi dưỡng cả tuổi thơ và thời thanh xuân của anh. Thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với một tiết mục rất là dễ thương về nước Nga. Tiết mục này không được dàn dựng chỉ để phục vụ cho việc enjoy cho anh Sâm, mà bên cạnh đó còn mang một mục đích là để gây nhiễu cho các bạn. Là trong thời gian biểu diễn đó, các bạn ấy có còn nhớ những gì mình đã ghi nhớ trong 40 phút vừa qua hay không?
đấy chính là cái quá trình làm ảnh hưởng đến cái sự ghi nhớ một cách chính xác của các cái tuyển thủ. Xin cảm ơn Vũ Đoàn Bước Nhảy đã mang đến một không gian âm nhạc rất là Nga để mang lại một bầu trời thanh xuân của anh Lại Văn Sâm ở bên ấy. Hy vọng là cái tiết mục vừa rồi không làm cản trở cái việc ghi nhớ của các em. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với bài thi dành cho ba bạn. Ba bạn sẽ phải khôi phục lại một gia đình búp bê. Và bây giờ ba con búp bê xin nhường cho ba người đàn ông. Mời mỗi người chọn một đề ạ. Thưa quý vị, bây giờ đạo cụ đã được chuẩn bị xong. Xin mời ba đấu thủ. Chúng ta sẽ nhìn đề mẫu là con búp bê mẹ. Và sau đó các bạn sẽ lần lượt viết vị trí của 4 con búp bê còn lại. Hiện nay nó đang nằm ở đâu trong thứ tự mà ban giám khảo đã xáo trộn ở đây? Ôi khó dã man. Và bây giờ chúng ta chuẩn bị. Mời đề số 1. 3, 2, 1, bắt đầu. Bắt đầu. Đây là bộ đề mình rất là chắc chắn. Cái thông tin mình lưu được á, thì mình cảm thấy là nó rất là rõ. Và mình chỉ cần truy xuất ra thôi. Mình là một người ưa chuộng tốc độ, nhưng đối với đề 1 thì mình lại làm chậm hơn so với anh Liêm. Có thể là do mình chưa có nhiều kinh nghiệm chiến đấu. Thì với Thu Hiền, tại vì có lẽ là Hiền sẽ bị tâm lý. Một là tâm lý, với hai nữa cái này nó chính là một cái con mà nó có nhiều cái chi tiết có thể giống nhau, hơi bị xáo trộn một chút. Thưa quý vị, các thí sinh đều đã có đáp án. Chúng tôi sẽ xổ số theo trình tự là ai có thời gian ngắn nhất sẽ xổ trước. Liêm là người đầu tiên đã bấm chuông và thành tích của bạn là 15 giây thưa quý vị. Xin mời trợ lý khoa học, chúng ta sẽ lấy những con búp bê với những con số mà Liêm đã ghi xuống trong bảng. Sau khi các tuyển thủ hoàn thành việc truy xuất kết quả, trợ lý khoa học sẽ thu thập tất cả những con búp bê theo đúng số thứ tự trên bảng đáp án của tuyển thủ và tiến hành đối chiếu với đáp án của chương trình. Điều đặc biệt so với phiên bản quốc tế đó chính là tốc độ truy xuất một bộ 5 con của các tuyển thủ Việt Nam đều rất ấn tượng so với phiên bản quốc tế là 5 phút. Chúng ta cùng sổ đề của Liêm. Búp bê đầu tiên là búp bê số 1, số thứ tự là số 3. Búp bê số 2, búp bê số 3, búp bê số 4 và búp bê số 5. Chúng ta sẽ cùng xem đáp án của chương trình. Và chúng ta sẽ bắt đầu. Con đầu tiên mang mã số là 42.1 là con búp bê ở gia đình số 42. Con búp bê thứ hai thưa quý vị 42.2 chính xác. Con búp bê thứ ba 42.3 chính xác. Số 4 42.4. Và con cuối cùng cái con thứ 5 là một cái đáp án mà mình cũng không hoàn toàn tin là đúng 100%, khoảng 90% thôi. Thưa quý vị,
42.5. Hoàn toàn chính xác. Chúc mừng Liêm. 3 điểm đầu tiên dành cho Liêm. Với chiến thắng ở đề 1 ấy, thì mình lúc đó đã tự tin hơn rất nhiều. Vì bạn Liêm đã đúng rồi, coi như bản này làm chuẩn. Chúng tôi sẽ so kết quả của Phương Trinh với Liêm. Ở vị trí búp bê số 1, gia đình số 3, 43. Chính xác. 33, 31. Hoàn toàn chính xác. Thưa quý vị, như vậy là bạn Trinh sẽ nhận được 2 điểm bởi vì vẫn hoàn toàn chính xác mà nhanh thứ nhì. Lỡ rồi chúng ta xem kết quả luôn của Thu Huyền nhé. Búp bê ở vị trí số 1, gia đình số 3. Búp bê vị trí số 2, gia đình 27. Không chính xác. Không chính xác. Đây là cái con số mà bạn phân vân. Mình đã cố gắng để có thể nhớ ra được vị trí còn sót lại, nhưng rất tiếc là mình đã không hoàn thành được vị trí thứ 2 của búp bê. Và 1 điểm dành cho Thu Huyền. Cũng rất là tiếc, nhưng mà đề 3 mà chúng ta sẽ chưa biết được bất cứ chuyện gì có thể xảy ra trong tương lai. Và bây giờ mời đề số 2. Đã có một cái nhận định trong đầu rằng là ban giám khảo nhất định sẽ chọn những bộ khó, nên là mình đã chuẩn bị một cái tâm lý rất là vững cho đề 2. 3, 2, 1, bắt đầu. Con này sẽ giống con hồi nãy, thêm có cái bông. Mình cũng không bất ngờ bởi vì Phương Trinh là một bạn gái rất là tài năng và có thực lực rất là mạnh. Đối với hạng mục búp bê nghe này thì mình rất tin tưởng vào đáp án của mình. Một khi mình đã viết thì mình chắc chắn rằng là đáp án này đúng. Vì bộ búp bê của đề 1 và đề 2 có họa tiết rất giống nhau và chỉ khác biệt một chi tiết rất nhỏ. Nó có thể gây nhầm lẫn cho mình trong lúc truy xuất đáp án. Xin mời các cô thư ký khoa học, chúng ta sẽ chọn 5 con búp bê theo đáp án của Phương Trinh. Ở phần thi này thì Phương Trinh là người nhanh nhất. Chúng ta sẽ sổ đề của Phương Trinh đầu tiên. Ở vị trí số 1, bạn chọn là con búp bê ở gia đình số 11. Ở vị trí số 2, bạn chọn con búp bê ở gia đình số 41. Ở vị trí thứ 3, bạn chọn con búp bê ở gia đình số 3. Vị trí số 4, bạn chọn búp bê ở gia đình số 36. Và vị trí cuối cùng thì bạn chọn búp bê ở gia đình số 45. Và bạn làm điều đó trong vòng 13 giây. Thưa quý vị, nhanh kinh khủng. Hãy cùng xem là 5 con búp bê này nó có cùng trong một gia đình như ban đầu hay không. Đáp án của chương trình: con búp bê đầu tiên có số báo danh là 48.1, có nghĩa là nó là con búp bê đầu tiên ở gia đình số 48. Tiếp theo 48.2, 48.3, 48.4. Wow. 48.5, hoàn toàn chính xác. Ba điểm cho Phương Trinh. Ở phần này Thu Huyền đã bấm nhanh thứ hai với tốc độ là 16 giây 97. Chúng ta cùng xem đáp án của Thu Huyền so với Phương Trinh. Xin mời. Đến với đề thi thứ hai thì mình đã lấy lại được bình tĩnh để có thể nâng cao khả năng truy xét dữ liệu.
ở vị trí số 1 là 11, 41, 03, 36 và vị trí cuối cùng là 45. Chính xác. Thưa quý vị, 2 điểm cho Thu Huyền. Ở cái vòng này thì tôi thấy là bạn Liêm của chúng ta là hơi lung túng. Hãy xem đáp án của bạn có chính xác hay không. Vị trí số 1 bạn chọn búp bê số 11. Vị trí số 2 chọn gia đình 41. Số 3 chọn gia đình số 3. Số 4 gia đình 44. Không chính xác. Cái nguyên nhân có thể là do cái vị trí đó đã rơi vào điểm mù của ghi nhớ, đó là dữ liệu bị lặp. Như vậy là Liêm được 1 điểm ở phần thi này. Hiện nay vẫn chưa có người chiến thắng thưa quý vị. Đó là lý do vì sao chúng ta phải đến với đề số 3. Ba, 2, 1, bắt đầu. Khi anh Liêm hoàn thành đáp án đề thứ 3 trước mình thì mình cảm thấy rất là hồi hộp vì mình thật sự rất bất ngờ với tốc độ truy xuất đáp án của anh Liêm. Wow! Dù muốn dù không, hiện nay Trinh nó đang dẫn trước là 5 điểm, Liêm là 4 điểm và bạn Thu Hiền là 3 điểm. Thì tôi vẫn muốn Liêm là người bấm chuông đầu tiên, mặc dù không biết đúng hay không. Tại vì Liêm mà bấm chuông đầu tiên có cái để coi nó kịch tính hơn. Và đúng như những gì tôi đang mong đợi, Liêm đã bấm đầu tiên thưa quý vị. Bấm đầu tiên là một chuyện, nhưng hy vọng em đúng. Chúng ta hãy cùng xem. Các cô trợ lý khoa học xin hãy chọn 5 con búp bê theo đáp án của bạn Liêm. Ba đề mà ban giám khảo chọn ngày hôm nay thật sự là những đề rất khó. Có nhiều con búp bê có họa tiết tương tự như là đều ban giám khảo cho, vì thế nên nó gây nhiễu rất là nhiều. Chúng ta cùng xem. Bạn Liêm chọn búp bê ở vị trí số 1 là búp bê đến từ gia đình số 22. Vị trí số 2 bạn chọn búp bê đến từ gia đình 42. Búp bê số 3 bạn chọn búp bê đến từ gia đình số 50. Búp bê số 4 bạn chọn búp bê đến từ gia đình 41. Búp bê số 5 bạn chọn con búp bê đến từ gia đình số 8. Hãy cùng xem đáp án của chương trình. 39.1 39.2 39.3 39.4 và 49.5 thưa quý vị. Trong dữ liệu mã hóa hình ảnh của mình á, thì hình ảnh giữa đáp án đúng và đáp án mình ghi á, nó có một cái nét tương đồng. Do thời gian mình truy xuất có thể nói là rất là nhanh nên mình chỉ nhìn thoáng qua thôi. Đó là nó đã dẫn đến sai lầm. Mình cảm thấy rất tiếc cho anh Liêm vì lỗi sai của anh Liêm rất nhỏ và mình nghĩ rằng là anh Liêm đã quá vội vàng để đưa ra đáp án một cách nhanh nhất. Đây là con búp bê ở gia đình số 49 chứ không phải gia đình 39. Rất đáng tiếc là bạn chỉ đúng 4 trên 5 mà thôi. Bây giờ chúng ta hãy xét tiếp người về nhì liệu có đúng 5 đáp án hay không. Chúng ta cùng theo dõi đáp án của bạn Phương Trinh. Vị trí số 5, nếu khác chúng ta sẽ chọn con búp bê theo đáp án của Phương Trinh. Vị trí số 1 22. Chính xác. Vị trí số 2 chính xác. Vị trí số 3 chính xác. Chính xác. Vị trí số 4 chính xác. Vị trí
Thưa quý vị, tôi phải đính chính cho quý vị rất rõ là ở đây tôi thấy ở đây bạn viết số 4 như thế này, gạch một đường nhỏ và sau đó có một đường lớn hơn như thế này. Mặc dù hai cái đứng rất sát với nhau nhưng mà nó là bạn ghi số 41 chứ không phải là số 4. Xác nhận là chính xác nhá. B ở vị trí số 5 bạn chọn là con búp bê đến từ gia đình số 50. Mời tổ thư ký. Thưa quý vị, chúng ta đều biết 5 con búp bê này đến từ gia đình 39. Con này có phải là 39.5 hay không? Mời đáp án. Ba 39.5 hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Ba điểm tiếp theo cho Phương Trinh. Và với 8 điểm, Phương Trinh sau 3 lượt đấu chính thức trở thành người đầu tiên bước vào vòng 2. Chúng ta sẽ xem kết quả của Thu Hiền. Ai sẽ vào vòng trong thời điểm này sẽ quyết định. Búp bê vị trí số 1 22 42 50 41 và vị trí số 5 Ôi bây giờ căng à. Thu Hiền hạng 2 nhận được 2 điểm, Thanh Liêm hạng 3 nhận được 1 điểm. Và hiện nay số điểm của Thu Hiền là 5 và số điểm của Thanh Liêm cũng là 5 thưa quý vị. Đời thật trớ trêu. Chúng ta sẽ có một vòng 2 rút ngắn ở đây. Thu Hiền và Thanh Liêm sẽ phải giành quyền bấm chuông ngay bây giờ để cho biết con búp bê đó đến từ gia đình số mấy. Một con duy nhất để quyết định ai vào vòng 2. Và hai bạn sẽ thi vòng thi phụ. Từ nãy giờ thì 3 cái đề đầu thì 3 người đàn ông chọn rồi, nên đề cuối cùng anh Thành mời Tóc Tiên chọn một con búp bê duy nhất ngẫu nhiên. Khi mà bước vào vòng đấu phụ á, mình cảm thấy cũng khá là hồi hộp. Thưa quý vị, cái gương mặt của tôi có giống con búp bê Nga trên sân khấu không ạ? Hiện nay màn hình đã được hiển thị và một chút nữa cameraman sẽ đi sát để zoom cận vào cái con búp bê Nga là đề thi dành cho hai bạn. Trong vòng 3 giây sau khi bấm chuông, người bấm chuông phải đưa ra được đáp án là con búp bê này đến từ gia đình số mấy. Đầu tiên đúng thì vào ngay vòng 2. Nhưng sau khi bấm chuông hết 3 giây mà bạn không đưa ra được đáp án hoặc là bạn trả lời sai thì người còn lại vào vòng 2. Đơn giản vậy thôi. Xin mời hai bạn. 3, 2, 1, bắt đầu. Bắt đầu. Rất may mắn vì đề thi mà chị Tóc Tiên chọn là một trong những con búp bê mà mình đã quan sát và ghi nhớ kỹ. Mời Thu Hiền. 3, 14 á. Và bây giờ chúng ta sẽ sổ kết quả. Con búp bê số 4 này đang nằm ở gia đình số hoàn toàn chính xác. Chúc mừng Thu Hiền vào vòng 2. Thu Hiền nhấn chuông đưa ra đáp án, mình đã biết đáp án đó là đáp án chính xác. Và điều đó đồng nghĩa với việc là mình phải chia tay chương trình tại đây. Thưa quý vị, như vậy là ở trận chiến cuối cùng, Thanh Liêm đã nhường chỗ lại để dành phần thi đấu cho chị em họ Đặng.
Hôm nay Thanh Liêm thua có lẽ là vì thua về tâm lý, chứ còn bạn ấy cũng là một người rất là giỏi. Rất là cảm ơn Thanh Liêm đã đóng góp sức lực của em cho siêu trí tuệ mùa 2 lần này. Em có gì muốn chia sẻ với lại hai đối thủ của mình không? Đầu tiên thì em chúc mừng cho hai bạn đã thi đấu rất là xuất sắc và bước vào vòng trong. Em có chút tiếng nữa vì hành trình của mình tại chương trình đã kết thúc tại đây, thì không biết có cái dịp nào để có thể đứng trên sân khấu. Có vẻ em cũng luyến tiếc, tại vì em cũng rất là muốn được cống hiến tiếp tục, được đi tiếp. Nhưng mà anh Thành sẽ báo cho em một tin vui như thế này. Với những gì em đã thể hiện cho chương trình lần trước, và với tất cả những cái quyết tâm và câu chuyện của em rất là xứng đáng để nhà tài trợ mì Ba Miền gửi tặng cho em một phần quà Ba Miền với trị giá 50 triệu đồng. Chúc mừng em. Mời Tóc Tiên lên tặng cho bạn. Thưa quý vị, giải thưởng Ba Miền trị giá 50 triệu đồng để vinh danh cho thí sinh ấn tượng. Thưa quý vị, mặc dù không thành công nhưng mà Thanh Liêm vẫn rất xứng đáng nhận được giải thưởng này, để khích lệ cho một tinh thần ham học hỏi và không ngừng phấn đấu. Thưa quý vị, anh Thành luôn luôn chúc cho em có được thật nhiều thành công trong cuộc sống, và anh chỉ nói với em một điều thôi: sức mạnh lớn nhất trong con người là sự tự tin. Nếu em không đủ bình tĩnh sẽ không bao giờ em có được sự tự tin, và nếu em không có được sự tự tin sẽ không bao giờ em chiến thắng hay em làm được một cái việc gì thành công trong cuộc sống cả, mặc dù tài năng mình rất là giỏi. Anh Thành chúc em thành công. Một tràng vỗ tay nồng nhiệt cho Thanh Liêm. Cảm ơn em. Thưa quý vị, vòng thi thật căng thẳng. Hãy nghỉ giải lao vài phút trước khi đến với phần thi của chị em nhà Đặng. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay sau vài phút giải lao. Rap Việt All Star Concert 2021, sự kiện âm nhạc hoành tráng được mong đợi, cùng sự xuất hiện của những gương mặt bạn yêu thích. Rap Việt All Star Concert 30 tháng 1 2021. Mua ngay vé tham gia concert trong 3 ngày duy nhất: 6 tháng 1, 7 tháng 1, 8 tháng 1. Thông tin được cập nhật tại Facebook B-Group VN. Hotline 1900 23 2345. Bạn không thể bỏ lỡ. Đón xem siêu phẩm truyền hình Hàn Quốc Penthouse, cuộc chiến thượng lưu, độc quyền trên Vion. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã khép lại cái phần thi đầu tiên của thử thách này. Và bây giờ chỉ còn là hai đấu thủ. Chúng ta sẽ chọn tiếp 10 con búp bê làm đề thi số 2 để các bạn sẽ trực tiếp thi đấu battle với nhau. Xin mời cả 4 vị giám khảo lên chọn 10 con búp bê bất kỳ. Xin mời. Vòng 2, vòng đấu quyết định. Tiêu chí lựa chọn búp bê của các giám khảo sẽ như thế nào để hai tuyển thủ chinh phục màn truy xuất nhanh này? Thưa quý vị, đầu lòng hai ả Tố Nga, chị là Thu Hiền, em là Phương Trinh. Đặng Gia đã sinh được hai cô gái rất là thông minh, sáng sủa. Thu Hiền và Phương Trinh, trời ơi, hai chị em ruột đấu với nhau. Cái đó là một cái điều không thể tưởng tượng được, không thể tin được. Chỉ có siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 đó các bạn ạ. 10 con búp bê ngẫu nhiên đã được lựa chọn từ các vị giám khảo. Chúng ta sẽ đến với từng con búp bê. Tôi sẽ cho các bạn biết con búp bê đó đang ở vị trí 1, 2, 3, 4, 5 là vị trí thứ mấy. Các bạn sẽ phải xác định cho tôi cái gia đình của nó là gia đình số mấy. Ai bấm chuông phải trả lời trong 3 giây. Cũng như lúc nãy, đúng sẽ được 1 điểm, sai thì điểm thuộc về người còn lại. Hoặc là sau 3 giây không trả lời được, điểm số cũng thuộc về người còn lại. Hai em đã sẵn sàng chưa? Dạ sẵn sàng rồi ạ. Có muốn nói gì thẳng vào mặt nhau không? Mời Hiền. Hôm nay chị sẽ cố gắng hết sức để giành chiến thắng. Trinh, nói lại một cái gì đó. Chị Hiền, nhất định Trinh sẽ là người chiến thắng. Gia đình đấu với nhau nhưng mà đâu có là thành vấn đề gì đâu. Nó hoàn toàn không hề cản trở bất kỳ cái gì đối với tinh thần thi đấu của hai cô gái nhỏ nhắn này.
Tôi rất là thích cái tinh thần của hai chị em. Chuyện tình cảm chị em yêu thương nhau là chuyện đương nhiên. Nhưng đã vào đến đây, đã vào một trận thi đấu thì họ không được phép là nhường người nọ, nhường người kia hay là có gì cả. Và cái đó là cái mà thật là tuyệt vời. Thưa quý vị, Đặng Thu Hiền và Đặng Phương Trinh. Đề số 1, đây là con búp bê số 4 ở gia đình số mấy? 3 2 1. Mời Thu Hiền. 36. Mình cảm thấy khá là bất ngờ với tốc độ truy xuất của chị Hiền. Tại thời điểm đấy thì mình mới biết được rằng là thực sự thì mình chưa hiểu rõ chị Hiền như mình nghĩ. Đáp án của chương trình chính xác. Và đây là đề số 2. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 3 này đến từ gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. Bắt đầu. Đến đề thứ 2 thì mình đã bình tĩnh hơn và đề ra chiến thuật phù hợp. Đáp án của chương trình là một đều. Khi đối thủ là người có tốc độ truy xuất đáp án rất nhanh, mình đã quyết định ưu tiên sự chính xác thay vì tốc độ. Cân sức cân tài quá. Kịch tính quá. Đề số 3. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 4 này thuộc về gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. Đáp án của chương trình Bằng một cái sự điềm tĩnh và chính xác tuyệt đối thì Phương Trinh đã dần dần lội ngược dòng. 2-1 cho Phương Trinh. Đề số 4. Cho tôi biết con búp bê ở thứ tự số 3 này đến từ gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. Thu Hiền trước, mời em. 35 ạ. Đáp án của chương trình là chính xác. 2 đều. 2 đều. Yeah. Đề số 5. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 5 này đến từ gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. Lại là Thu Hiền. 2-1. Đáp án của chương trình chính xác. Tiếp tục đề số 6. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 5 này đến từ gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. Ôi, Hiền trước. 152, bên này 153, Hiền trước. Hiền trước. Chênh nhau chút xíu. 5-0 ạ. Đáp án của chương trình chính xác. Mặc dù đã bị dẫn trước nhưng mình vẫn hy vọng là mình sẽ có cơ hội để bứt phá. 4-2 cho Thu Hiền. Thưa quý vị, đề số 7. Cho tôi biết con búp bê vị trí số 4 này đến từ gia đình nào? 3 2 1, bắt đầu. 25. Đáp án của chương trình là Bằng một cách nào đó Tiên luôn cảm thấy rằng là Trinh có một cái nguồn năng lượng cho người đối diện cảm thấy rằng là Trinh rất tự tin và Trinh luôn luôn đúng. uh, 4-3. Ôi, trận đấu kịch tính thật. Mọi chuyện nó cứ diễn ra như một cuốn phim nha. Đề số 8. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 3 này đến từ gia đình thứ mấy? 3 2 1, bắt đầu. Phương Trinh. 1-0 ạ. Đáp án của chương trình sai.
Bên này được. Mình đã phạm một sai lầm, đó là mình đã nhìn lầm màu xanh đậm thành màu xanh nhạt. Không chính xác. Điểm thuộc về Hiền. 53. Khi chị Hiền cán mốc 5 điểm trước mình thì tại thời điểm đấy mình nghĩ rằng là có thể 90% chiến thắng là thuộc về chị Hiền. Đề số 9. Cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 3 này đến từ gia đình nào? 3, 2, 1, bắt đầu. 06. Đáp án của chương trình là 54 thưa quý vị. Đây là đề cuối cùng. Liệu Thu Hiền sẽ bước tiếp vào vòng trong để trở thành thí sinh tiếp theo có mặt trong Đại Gia Đình Siêu Trí Tuệ Việt Nam? Thưa quý vị, con cuối cùng này quyết định thắng thua. Và bây giờ tôi sẽ làm live con này. Tôi sẽ chọn mời hai bạn cho tôi biết con búp bê ở vị trí thứ hai này đến từ gia đình số mấy? 3, 2, 1, bắt đầu. ạ. Đáp án của chương trình là 5 đều. Mặc dù trong đầu mình đã có đáp án chính xác, nhưng trong lúc vội vã mình đã trả lời một đáp án hoàn toàn khác. Thưa quý vị, với tỷ số này tôi sẽ chọn một con búp bê cuối cùng nữa. Ai có đáp án đúng sẽ là người chiến thắng. Thật sự mình cảm thấy đây là một trận đấu rất kịch tính. Vì hai chị em mình đều đạt được 5 điểm thì mình cảm thấy là để đi đến đây rồi thì chiến thắng thuộc về ai đều xứng đáng. Một tràng pháo tay khích lệ cho hai thí sinh thưa quý vị. Cú lội ngược vòng thành công của Phương Trinh đã khiến ban giám khảo cùng khán giả trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Chỉ còn một con búp bê quyết định tuyển thủ nào sẽ nắm cơ hội chiến thắng. Mời hai bạn cho tôi biết con búp bê ở vị trí số 3 này đến từ gia đình nào? 3, 2, 1, bắt đầu. Một tém. Đáp án của chương trình là chúc mừng Phương Trinh. Với sự lội ngược dòng và giành chiến thắng của Phương Trinh, mình cảm thấy đây là một điều hoàn toàn xứng đáng. Mình biết rằng năng lực ghi nhớ của Phương Trinh rất tốt. Khi mà chiến thắng thì cảm xúc của mình buồn vui lẫn lộn. Vì thực sự mình cảm thấy chiến thắng của mình rất sát sao. Bên cạnh niềm vui chiến thắng thì mình cảm thấy khá tiếc nuối cho chị gái của mình. Chưa bao giờ thấy một trận đấu nào toát mồ hôi hột, thiệt sự. Em gái có suy nghĩ gì em? Anh thấy em hôm nay em cũng quá tuyệt vời. Lần đầu tiên mà anh thấy là Phương Trinh nó phải lúng túng như vậy. Bình thường anh thấy nó rất là bình tĩnh. Em cảm thấy phần thi này vẫn có một chút tiếc nuối. Và nếu như em tập trung hơn một chút xíu nữa có thể sẽ giành chiến thắng. Anh thấy em bấm chuông nhanh hơn và anh rất là tiếc cho em luôn. Còn Trinh, hôm nay em thấy cái chiến thắng này nó có một tí may mắn không? Thực ra thì ngay từ vòng 1 và đến vòng 2 thì em luôn tự biết rằng là hai đối thủ của mình rất mạnh và có số điểm như vậy để được là người đi tiếp thì cái chiến thắng này của em may mắn nhiều hơn. Không, thật ra mà nói thì đó là một lời nói khiêm tốn. Chứ anh cũng thấy là Trinh rất là giỏi. Anh thấy là Trinh luôn luôn quyết đoán với những cái quyết định của mình. Và cái cách em bấm chuông cũng rất là nhanh và đầy quả quyết. Dĩ nhiên mình nói là trong cuộc thi luôn luôn nó có cái yếu tố may mắn ở trong, lúc nào cũng có. Nhưng mà một phần phải nói là Trinh cũng là một đối thủ rất là giỏi. Hai em muốn nói chuyện gì với nhau nữa không? Chúc mừng Trinh nha.
em giỏi lắm á. Em thay chị giành chiến thắng ở những vòng tiếp theo nữa nha. Thật sự thì hôm nay người chiến thắng ở trong lòng của em là chị Hiền. Chị Hiền rất là giỏi, chị Hiền luôn là người mà em rất ngưỡng mộ. Vì thế nên là thực sự trong tim em chị Hiền là người chiến thắng. Tôi rất xúc động khi mà thấy hai chị em nói với nhau những lời yêu thương. Họ nói với nhau những câu nó đơn giản lắm. Và lúc đấy thì tôi lặng lại. Bây giờ cho hỏi nè, trong cái phần thi này em trả lời thật lòng em là có một giây phút nào em muốn nhường cho chị mình không? Thực ra thì trong một trận đấu 3 là chỉ chọn một. Nếu như hai chị em mà nhường nhau ấy, cơ hội có thể là sẽ thuộc về người khác. Nên là bản thân em luôn nỗ lực hết sức mình. Còn trong cái trận đấu vừa rồi? Trong trận đấu vừa rồi thì em luôn làm hết sức mình ạ. Còn Hiền có nhường em mình không? Dạ không ạ. Có một đáp án mà em rất là tiếc. Tại vì trong đầu của em là số 23. Nhưng mà lúc đó em vội quá nên em nói nhầm là số 24. Nên là em vẫn cảm thấy như là đáp án nó rất là đáng tiếc. Ở nhà hai chị em có hay nói chuyện với nhau không? Mà sao mỗi lần anh kêu tụi em nhìn vô mắt nhau nói chuyện thấy có vẻ hơi lung túng? Dạ ở nhà thì hai chị em rất là hay nói chuyện với nhau. Tại vì ở sân khấu thì có thể là mắc cỡ. Dạ vâng. Trước đây thì tụi em sống ở trong trường Master đúng không? Dạ vâng. Từ khi nào thì tụi em dọn ra? Dạ từ khi em 19 tuổi. Mình dọn ra là vì mình muốn tự lập hay là sao? Dạ em dọn ra là vì em muốn tự lập. Và em muốn thực hiện những ước mơ riêng của mình. Thế hai đứa có người yêu gì chưa? Dạ chưa ạ. Mà có nghĩ đến chuyện có người yêu không? Dạ không. Cũng là một góc nhìn hoàn toàn đáng để mà trân trọng luôn anh. Chúng ta một lần nữa cảm ơn sự xuất hiện của Thu Hiền đến đây để khiêu chiến và mang đến cho chương trình một phần thi đấu thật sự tuyệt vời và nghẹt thở. Rất là cảm ơn em và cũng chúc mừng cho Phương Trinh đã giữ được vị trí của mình, tiếp tục ở lại với gia đình của siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi muốn những vị giám khảo hãy chia sẻ cảm xúc của các anh chị với phần thi vừa rồi. Mời anh Sâm. Hơi tiếc một chút, tôi phải nói thẳng luôn là tôi cổ vũ cho Thu Hiền. Tôi rất thích cái sự dũng cảm của cô ấy khi mà cô ấy biết trước mặt là hai đối thủ rất là mạnh là Phương Trinh và bạn Thanh Liêm. Thế nhưng mà bạn ấy đã đến bạn chơi và bạn chơi rất là tốt. Hơi tiếc một chút. Dù sao thì chăng nữa thì chúc mừng hai chị em. Cả hai chị em đều rất giỏi. Chúc cả hai bạn sẽ luôn luôn yêu thương nhau như thế. Và hãy sống theo những gì mà các bạn cảm thấy đó là cuộc sống của các bạn. Cảm ơn hai chị em. Cảm ơn bác. Cảm ơn bác. Mời anh Nam. Các em đã mang đến cho khán phòng này một cái sự rất là xúc động. Khi mà trong cái trận chiến này thì Thu Hiền chân thành là chúc mừng chiến thắng của Phương Trinh. Nhưng mà Phương Trinh lại nói rằng là cái người mà chiến thắng ở trong lòng Phương Trinh lại chính là Thu Hiền. Cái khoảnh khắc đấy rất là xúc động. Và cái xúc động nhất là cái khi mà hai chị em cầm tay nhau ấy. Nói chung là một cái tình thân. Ở trong một cái tiết mục này ai thắng thua cũng không quan trọng. Ủa mà khoan, cho tôi hỏi, người ta nói tại sao em khóc? Thực ra thì em vẫn đang tiếc cho chị gái. Tại sao lại tiếc cho chị gái? Vì em thấy là chị gái em đã rất là gần chiến thắng rồi. Thế mình không tiếc cho mình à? Khi mà chị gái em được 5 điểm trước thì em vẫn nghĩ rằng là thật là vui khi mà chị gái mình đã chiến thắng ngày hôm nay, vượt qua mình, vượt qua Liêm và vượt qua bản thân chị. Nhưng mà khi mọi thứ cứ tiếp diễn thì em cảm thấy hơi nuối tiếc cho chị gái. Nó là thi là may mắn mà, luôn luôn nó là có cái yếu tố may mắn trong đó mà, đúng không? Chừng nào mà bả dở đi rồi hắn lo cho bả giỏi mà, nhiều khi người ta có bộ trước em đó, đừng có giỡn. Tôi nhìn cái nét này là có bộ dễ yêu hơn bên này nè, bên này coi gì chứ cứng hơn à. Em để ý ai chưa? Có chưa? Dạ chưa, hiện tại thì chưa. Sao gật đầu? Hãy gật đầu. Em không, ý là em đồng ý với quan điểm của anh nên là
để ý với đồng ý hai cái chữ nó khác nhau một trời một vực, mà bà nghe sao mà bà lộn bà gật đầu thiệt. Tôi tức á. Tố không may đấy Thành ơi. Dạ. Tố không may, cũng như là ban nãy là nghĩ trong đầu là 23 nhưng nói 24 đấy. Dạ, cô này là cái cô mà cô trệt một nhịp. Tiên nói gì đi cho người ta có niềm tin không, nè. nãy giờ em cảm thấy rất là bị cảm động và xúc động. Mà hai bạn không có cần phải nói nhiều, cũng không cần phải thể hiện, chỉ cần nhìn ánh mắt của nhau dù là hơi lúng túng thôi. Nhưng mà mình biết là hai bạn dành cho nhau rất là nhiều cái sự tôn trọng, sự nể phục cũng như là sự yêu thương. Nhưng mà cái quan trọng nhất là hai bạn này rất là chuyên nghiệp. Dù là tiếc cho chị, tiếc đến chảy nước mắt luôn, nhưng mà lúc thi tôi có đáp án trước là tôi phải đưa ra đáp án đúng nhất. Cái đó là một cái tinh thần cực kỳ chuyên nghiệp, cực kỳ là đáng khen của những chiến binh siêu trí tuệ mùa này. Chị mong rằng là cái tình cảm chị em, tình thân, tình gia đình mà hai bạn vừa truyền đến cho tất cả khán giả ở đây nó sẽ lan rộng hơn nữa. Hai chị em sẽ yêu thương nhau nhiều hơn nữa và nếu được tin vào tình yêu nhiều hơn nữa. Dạ, em cảm ơn chị. Thưa quý vị, để ủng hộ cho hai bạn có niềm tin hơn, để yêu nhiều hơn trong cuộc sống, nhà tài trợ mì ba miền đã quyết định gửi tặng cho các bạn món quà ba miền trị giá 50 triệu đồng cho mỗi bạn. Có nghĩa là 100 triệu. Với số tiền 100 triệu, hy vọng hai em yêu nhiều hơn. Câu chuyện của cả ba đều chạm vào cái trái tim của nhà tài trợ. Cái này nói thiệt, cái này là món quà tình yêu mà. Khi người ta rung động, người ta sẽ gửi cho các em. Tại vì người ta thật sự là muốn những câu chuyện như thế này nó chạm vào trái tim của con người. Và nó mang cái tính lan tỏa, nó mang cái sự động lực thúc đẩy cho những cái người mà có số phận giống như tụi em. Người ta không có give up, người ta không có bỏ cuộc với những cái hoàn cảnh, những cái khó khăn mà người ta đối đầu. Luôn luôn phải tiến về phía trước, thành công hơn và hạnh phúc hơn. Mời anh Lại Văn Sâm sẽ trao tặng món quà này. Đây là giải thưởng vinh danh của nhà tài trợ mì ba miền với giải thưởng trị giá 100 triệu đồng cho hai bạn, cùng bộ sản phẩm mì ba miền tinh túy ẩm thực Việt. Và cảm ơn Thu Hiền đã đến đây cống hiến sức lực của em cho chương trình. Và chúc mừng cho Phương Trinh tiếp tục giữ vững vị trí của mình. Mời em tiến về nhận lại chiếc cúp danh dự của mình. Xin mời. Quý vị và các bạn thân mến, và với phần thi ngoạn mục vừa rồi của chị em gia đình nhà Đặng, chúng tôi xin được khép lại siêu trí tuệ Việt Nam ở số phát sóng lần này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin được dành sự cảm ơn đặc biệt đến hai đơn vị tài trợ chính của chương trình. Thưa quý vị, Sting vị cà phê mới, năng lượng tỉnh táo, bừng sáng trí tuệ Việt, và mì ba miền, nước cốt đậm đà, tinh túy ẩm thực Việt, tinh hoa trí tuệ Việt. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình do V-Channel thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V-Channel và được phát sóng song song trên siêu ứng dụng giải trí Vion. Vion không thể rời mắt. Xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau với siêu trí tuệ Việt Nam. Tập tiếp theo, người khiêu chiến nào sẽ tiếp tục thách đấu? Sau cái tập đầu tiên có ai nhận ra em ngoài đường chưa? Dạ có, và em đi đến đâu người ta cũng xin chữ ký ạ. Em có biết về đối thủ của mình không? Dạ em đã nghe qua. Vì sao em dám khiêu chiến với một cái người mà có khả năng tốt như vậy? Đã đến đây thì em muốn chinh phục đỉnh cao nhất của trí tuệ. Trận này tôi với ông sẽ đấu hết sức để có một trận thi đấu đẹp và mục tiêu là sẽ phải ưu tiên tìm 3 viên. Hãy cho hết mình. Yeah. Hạng mục nào sẽ được các tuyển thủ chinh phục? Vừa phải giải toán, rồi vừa phải nhớ được những cái password của mình, rồi vừa phải nhanh mắt để tìm ra 8 con số đó nó nằm ở đâu, rồi phải dùng cái đầu tưởng tượng để tạo ra hình thù của con trâu, rồi còn phải dùng cái hình thù đó nhìn lại vô trong 30 hình của con trâu nó giống cái hình nào. Thưa quý vị, không hề đơn giản. Mình nghe là mình nghe 100 viên nha. Đúng rồi. Nhưng mà khi mình nhìn một viên
mình phải nhìn 4 cái cạnh của nó. Như vậy là có 400 cái mảng mà mình phải các nhìn. bạn ấy phải xem. Vâng. Nếu không tưởng tượng giỏi làm sao biết được nó là của nhau. Đó là những gì mà người ta nói là siêu trí tuệ Việt Nam. Ai sẽ bước lên đỉnh vinh quang và ai sẽ ra về trong sự tiếc nuối? Em có muốn ôm anh không? Vòng trước em ôm anh rồi, nên vòng này em phải ôm chị Tóc Tiên. Muốn ôm nó đại đi. Chúc em may mắn tí hết Dạ. nha. Ok. Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo của Siêu trí tuệ Việt Nam mùa 2 sẽ được lên sóng lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần. Rap Việt All Star Concert 2021, sự kiện âm nhạc hoành tráng được mong đợi, cùng sự xuất hiện của những gương mặt bạn yêu thích. Rap Việt All Star Concert 30 tháng 1 2021. Mua ngay vé tham gia concert trong 3 ngày duy nhất 6 tháng 1, 7 tháng 1, 8 tháng 1. Thông tin được cập nhật tại Facebook Bgroup VN. Hotline 1900 232345. Bạn không thể bỏ lỡ.